Đồ ăn mày, cũng chẳng xem nơi này là đâu. Chúng tôi đây là cửa hàng thời trang cao cấp nổi tiếng toàn cầu. Bộ quần áo rẻ nhất cũng phải từ 5 chữ số trở lên. Chỉ cần liếc mắt nhìn thôi cũng đủ làm lóa con mắt chó của cô. Đây là nơi mà cô có tư cách bước vào sao? Đồ chó mắt xem người thấp. Tôi còn tưởng là tên ăn mày từ xó xỉnh nào đến chứ. Khẩu khí cũng lớn đấy. Thật không nhìn ra được. Đây chẳng phải là con dâu của Triệu gia bên cạnh sao? Sao cô có thể bẩn thỉu đến mức này? Bị Triệu gia đuổi ra rồi hả? Không liên quan đến cô, đừng trách tôi nói cô. Cô một con ăn mày hôi hám từ trong núi ra, cơm cũng không biết nấu, tiền cũng không biết kiếm, thôi thì cũng đành. Cô lại còn lẳng lơ ống ẹo như thế, ngay cả một quả trứng cũng không đẻ được. Người như cô mà cũng gả được vào Triệu gia, đúng là ông trời mù mắt rồi. Ngậm cái mồm quạ của cô lại, miệng mọc trên người tôi. Tôi muốn nói sao thì nói vậy. Cô nhìn không vừa mắt hả? Vậy thì đến đánh tôi đi. Nếu cô còn nói nhăng nói cuội, tôi sẽ dùng cái này để rửa sạch miệng cô cho đàng hoàng. Đồ điên, cô là đồ điên. Đừng trách tôi không nhắc nhở cô. Bộ quần áo rẻ nhất ở đây cũng phải 5 chữ số đấy. 5 chữ số làm bẩn thì bán cô cũng không đền nổi đâu. Triệu tổng mà biết được, nhất định sẽ đánh gãy tay cô. Hàng này cả hàng bên kia nữa tôi lấy hết. Hàng này nữa tôi lấy hết. Làm bộ làm tịch cho ai xem vậy? Cô mua nổi không? Lại đây thanh toán. 2 phút. Cô còn soi gương nữa hả? Xem tôi có lột sạch đồ trên người cô không? Dừng tay. Tất cả quần áo trong cửa hàng này tôi lấy hết. Quẹt thẻ đi. Vị ông chủ này ra tay thật là hào phóng. Nhưng mà cái con ăn mày hôi hám này, nó dám mặc thử bộ đồ đắt nhất trong cửa hàng chúng tôi. Ngài xem là bắt nó đền tiền cho ngài, hay là lột đồ của nó ra đây? Nhưng mà tôi thấy nó cũng không mua nổi đâu. Còn đứng ngây ra đó làm gì? Mau cởi quần áo ra. Tôi xem ai dám động vào cô ấy. Toàn bộ quần áo ở đây đều là nhà tôi mua cho Thịnh tiểu thư. Sao có thể như vậy được? Nó chẳng qua chỉ là một ăn mày hôi hám bị Triệu gia đuổi ra thôi. Vị ông chủ này, ngài đừng để bị nó lừa. Nó chỉ là một con gà mái không biết đẻ trứng, không đáng để ngài tốn nhiều tiền như vậy cho nó đâu. Kinh Tư tát vào miệng cô ta. Dám xúc phạm đại tiểu thư, cái lưỡi này không cần nữa phải không? Thôi được rồi, cho cô ta một bài học là được. Đóng gói hết mấy thứ này lại, gửi toàn bộ đến khách sạn 3D á. Khốn kiếp, con nhỏ ăn mày hôi hám này lại dám bám được vào một đại kim chủ này. Tại sao nó lại có số phận tốt như vậy? Tôi một sinh viên đại học lại phải làm nhân viên bán hàng. Vị ông chủ này, cô ta chỉ là một đứa con gái hư hỏng chẳng ai cần. Tôi trẻ hơn cô ta, lại còn xinh đẹp hơn cô ta. 3 phút. Tôi muốn thứ dơ bẩn này biến mất khỏi Thâm Thành hoàn toàn. Vâng. Mua lại cửa hàng Thâm Thành số 1 ngay lập tức. Sa thải nhân viên bán hàng ở đây. Alo quản lý cửa hàng, đồ vô dụng. Người bị sa thải rồi, giúp tôi tìm một luật sư. Tôi muốn ly hôn. Xem ta trị người thế nào. Phu nhân ơi, con dâu nhà bà và tên đàn ông đó thân mật lắm cơ. Tôi còn chẳng dám nhìn nữa. Tiện nhân này, bao nhiêu năm ăn của nhà chúng tôi, xài của nhà chúng tôi, vậy mà còn lén lút con trai tôi đi gian díu với người khác, đến cả một quả trứng cũng không đẻ ra được. Xem hôm nay tôi có đánh ngủm nó không. Phu nhân, bà bớt giận. Tôi đã theo dõi cô ta rồi. Tôi sẽ đưa bà đi bắt gian tại trận ngay. Cảm ơn anh, bà xem, cô ta ở kia kìa. Đồ tiện nhân, dám lén lút con trai tôi gian díu với người khác, xem tôi có đánh ngủm cô không. Bà già này đến đây làm loạn cái gì vậy? Mọi người mau đến xem này. Chính là tiện nhân này. Năm xưa chính tôi đã nhặt nó từ trên núi về. Tôi cho nó ăn, cho nó mặc, còn để nó gả cho con trai tôi làm thiếu phu nhân. Thế mà nó lại dùng tiền của con trai tôi ra ngoài nuôi trai bao. Trời ơi, sao mà sống nổi đây. Phu nhân, bà đứng dậy đi. Đúng là không thể nhìn mặt mà bắt hình dong được. Đôi cậu nam nữ này trông cũng ra dáng người lắm, mà sau lưng lại làm toàn chuyện bị ổi. Chuyện này mà xảy ra thời xưa thì chắc là sẽ dìm lồng heo rồi. Cái đồ chẳng biết rút kinh nghiệm này, vậy mà còn dám ở lại Thâm Thành. Nhà tôi ở Thâm Thành, tôi tại sao lại không dám ở lại đây? Còn cô thì sao? Cô chẳng qua chỉ là một con đồ bỏ đi chẳng ai thèm. Đúng vậy, Triệu gia là tân quý tộc của Thâm Thành. Ở cái đất Thâm Thành này chỉ cần cậu ấy muốn cô ngủm thì đến chúa cũng không cứu được cô đâu. Phu nhân, bà không biết đấy thôi, ở bên ngoài còn có cả một đám trai hư hỏng tìm đến cô ta đấy.
Cái miệng thối của cô chỉ thích biết nói xấu người ta thôi sao? Nếu cô không muốn ngậm mồm lại thì cứ há ra như vậy đi, thả tôi ra. Mặt mũi của Triệu gia đều bị cô làm mất hết rồi. Tôi nói sao cô lại không sinh được con trai? Thì ra là đã bị người ta chơi nát rồi. Cô chỉ là một con tiện nhân, không biết xấu hổ, căn bản không xứng bước vào cửa nhà họ Triệu. Tôi không xứng. Nếu không phải tôi giúp con trai bà gây dựng công ty, e rằng cả đời nhà họ Triệu các người cũng chỉ là một cửa hàng nhỏ ở cái huyện nhỏ đó thôi. Sau này bà cũng thấy tôi có ích cho con trai bà nên mới dỗ dành tôi cưới con trai bà đấy thôi. Nếu không phải tôi mất trí nhớ, làm sao tôi có thể bị người như bà lừa gạt nói bậy? Công ty của con trai tôi, cậu ấy có thể làm ăn lớn là nhờ bản lĩnh của chính cậu ấy, bản lĩnh của chính anh ấy là nhờ bản lĩnh ăn bám thì có. Bà có biết trong lòng bà người con trai oai phong lẫm liệt, ở bên ngoài thì là cái dạng quỷ gì? Được lắm, tiện nhân này tưởng bám được lão già thì tưởng mình là giỏi lắm rồi phải không? Cô cứ đợi đấy, tôi sẽ tìm luật sư giỏi nhất thâm thành để con trai tôi ly hôn với cô. Đi, gọi Lý luật sư đến đây cho tôi ngay. Vâng thưa bà. Cô cứ đợi đấy. Tiền của Triệu gia chúng tôi cô đừng hòng lấy được một đồng nào. Tôi còn muốn cho cô thân bại danh liệt. Nhìn con trai yêu quý của bà kia, Mụ gia, xem đến cuối cùng ai mới là người thân bại danh liệt. Đứng lại. Đoạn video này chắc chắn là ghép. Cô dám hủy hoại danh tiếng của con trai tôi lấy mạng cô. Tôi nói cho bà biết, tốt nhất là ngoan ngoãn một chút. Tiện nhân này, cô sẽ không ngủm tử tế đâu. Bà ơi, Lý luật sư đến rồi. Phát tán video đồ trụy. Cô muốn vào ngồi bóc lịch mấy năm hả? Chỉ vậy thôi, nếu tôi không mất trí nhớ, thước phim táo bạo thật sự của tôi vẫn chưa được tung ra đâu. Cô, Lý luật sư, anh không cần phải nói pháp luật với cái tên vô sỉ này. Nói ra cô ta cũng chẳng hiểu. Cứ việc thể hiện chuyên môn của mình mà kiện cô ta. Tốt nhất là kiện cho cô ta cả đời này phải ở tù, không ra được. Hắn ta cũng phải có bản lĩnh đó đã. Vậy thì chuyện chuyên môn cứ để người chuyên môn lo. Vương luật sư. Hay cho tiện nhân này. Nếu cô không nhắc, tôi suýt quên còn có một lão gian phu ở đây. Lý luật sư cũng đừng tha cho tên lão gian phu này. Ta muốn cho chúng hối hận vì đã đến cõi trần gian này. Thầy, Lý luật sư, anh đang làm gì vậy? Hắn ta chỉ là một tên gian phu, câm miệng. Vu khống trắng trợn, hủy hoại danh dự người khác. Thầy Vương có thể kiện cô tán ra bại sản. Ông ấy là Vương Thu Thực, luật sư số 1 Nam Quốc. Bộ luật sống, hành nghề 30 năm. Chỉ cần ông ấy muốn, nhà họ Triệu các người phá sản chỉ là chuyện trong nháy mắt. Sao có thể? Lý luật sư, e là anh đã nhận tiền của tiện nhân này rồi. Bà già, lần sau đừng có liên lụy tôi. Tôi thật là hồ đồ, lại đi nhận cái mớ hỗn độn này của nhà bà. Thầy, tất cả chỉ là hiểu lầm, tôi chỉ bị Mụ già này lừa. Chúng tôi còn chưa ký hợp đồng, thật sự không thể đổ lên đầu tôi. Vậy lúc nãy anh đe dọa đại tiểu thư chúng tôi là sao? Là tôi học nghệ chưa tinh, phóng đại sự thật, đe dọa tiểu thư. Tôi đáng đánh. Đã học nghệ chưa tinh, vậy thì 2 năm tới anh không cần phải tranh tụng nữa, ở nhà nghiên cứu bộ luật Nam Quốc của chúng ta để tinh thông hơn đi. Vâng, tiểu thư, tôi nói chuyện xong rồi. Mụ già, hôm nay dù bà không đến thời sự, tôi cũng định ly hôn với Triệu Hòa An rồi. Bà đến thật đúng lúc, đỡ phải để tôi và Vương luật sư phải chạy thêm một chuyến. Bà yên tâm, chút tiền của nhà họ Triệu tôi không cần một xu nào, nhưng bà phải bảo hắn ta nhanh chóng ký vào đơn ly hôn cho tôi. Ngươi, vị tiểu thư này xem nhà hả? Cần loại nhà nào? Biệt thự khu Giang Nam. Đây chẳng phải là con nhỏ bị Hòa An chúng ta đuổi ra khỏi cửa đó sao? Sao nào, hôm nay 10 mấy thằng nhân tình của ngươi không đi cùng hả? Hết tiền nuôi rồi. Bị đá rồi chứ gì? Hay là nói, nghe nói tôi muốn mua cho Vũ Giao nhà chúng tôi căn biệt thự trăm tỷ làm nhà cưới, nên đặc biệt hối hận, đố kỵ ghen ghét, nên cố tình chạy đến đây dây dưa. Tôi không bao giờ nhặt rác rưởi mà mình đã vứt đi. Mà ngươi chính là rác rưởi. Đừng có cứng miệng, nhìn cái dạng ngươi hôm nay xem, là cố ý ăn diện lại rồi đến đây. Ngươi đừng có nói, quả thật có tư cách dụ dỗ đàn ông già. Dù sao hiện tại ta đã không còn là người mà ngươi có thể với tới. Cả đời này của ngươi sẽ không bao giờ gặp được người đàn ông ưu tú như ta nữa đâu. Ngươi đừng có nói vậy. Loại người như ngươi, loại đàn ông ưu tú, thấy phú bà là bám víu. Ta thật sự là lần đầu tiên gặp. Cả đời này có thể gặp được một kẻ như ngươi, ta thật sự là mở mang tầm mắt. Tiện nhân, dám bịa đặt trước mặt mọi người, thế này là tức giận đến mức mất mặt rồi. Về cái gia sản còn con của Triệu gia các ngươi ta vẫn biết đấy. Toàn bộ gia sản cộng lại cũng chỉ được trên dưới 1 triệu thôi. Biệt thự ở đây có giá trị trăm tỷ đấy. Cho dù ngươi có bán hết nhà cửa cũng không mua nổi đâu. Mấy ngày nay ta khá tò mò, hôm nay các ngươi đến đây xem biệt thự là định trả góp hay là định ăn bám cho chót, để kẻ bao nuôi ngươi mua cho ngươi cái biệt thự làm ổ đấy. Đồ đàn bà thối tha, mồm miệng cho sạch sẽ vào. Ta nói cho ngươi biết, vài ngày nữa ta và Hàn đại tiểu thư sẽ tham gia tiệc đón gió của phó gia. Đến lúc đó Triệu Hòa An ta sẽ một bước lên mây.
Còn loại người như ngươi dựa dẫm vào đàn ông để leo lên, chỉ có tư cách ngước nhìn ta thôi. Ngươi có biết tư cách tham dự tiệc đón gió của ngươi là từ đâu mà có không? Ta lúc trước nói một câu nói là cho ngươi cơ hội tiếp xúc với giới thượng lưu. Ta cũng có thể nói một câu nói khiến ngươi trở về nguyên hình, để ngươi biến trở lại thành con cờ hó nhà quê. Thịnh Noãn Tình, ta nói ngươi xấu ngươi còn vui mừng hả? Nếu ngươi có năng lực như vậy thì sao ngươi còn phải cần bám lấy lão già chứ? Còn ngươi một câu nói là đủ tư cách cho ta tham dự tiệc đón gió rồi. Sao trước đây ta không phát hiện ra ngươi giỏi diễn như vậy nhỉ? Đúng. Nói đến Thâm Thành này, ai có thể một câu nói mà khiến phó gia đích thân sai người gửi thiệp mời đến chứ? Cũng chỉ có Hàn gia trong tứ đại gia tộc chúng ta mới có cái mặt mũi này. Cái miệng của ngươi thật sự là môi trên chạm trời, môi dưới chạm đất. Đây là không cần mặt mũi gì nữa phải không? Phó Đình Yến để mặt Hàn gia các ngươi. Hàn gia các ngươi cũng xứng sao? Ngươi đương nhiên không hoàn toàn là vì nể mặt Hàn gia, còn có năng lực của Triệu Hòa An ta nữa. Triệu Hòa An ta có thể trong 5 năm từ một chủ nhà máy nhỏ một bước trở thành thủ phú giàu có bậc nhất với tài sản hàng tỷ, sau đó lại rời cả nhà đến Thâm Thành phát triển. Ai có thể có nhãn lực và năng lực như vậy? Ai có thể sánh vai cùng ta? Thôi đi, đừng tự lừa mình dối người nữa. Cái thứ tài sản của ngươi ai kiếm ra cho ngươi? Trong lòng không biết tự lượng sức mình hả? Ta nói lại lần cuối, tất cả mọi thứ của ta đều là do Triệu Hòa An ta tự mình phấn đấu mà có, chẳng liên quan gì đến ngươi. Ngược lại là thứ tiện nhân như ngươi, nếu không có Triệu Hòa An ta, ngươi đã sớm ngủm rồi. Tất cả những gì của ngươi rốt cuộc là từ đâu mà có? Tiệc đón gió 2 ngày sau sẽ chứng minh tất cả. Tiểu Vương, dẫn ta đi xem nhà. Ngươi lại không có tiền, ở đây làm trò gì vậy? Triệu tổng chúng ta là nhân vật nổi tiếng mới của Thâm Thành, chỉ cần ngài ấy muốn, toàn bộ khu Giang Nam này đều là của ngài ấy. Ngươi được xem là cái thá gì? Làm bộ làm tịch. Ngươi thật sự diễn nghiện rồi phải không? Ta sợ moi sạch tiền của mấy lão già của ngươi cũng không đủ, cũng không mua nổi một cái nhà vệ sinh ở đây đâu. Biệt thự khu Giang Nam chỉ còn lại một căn. Ngươi chỉ cần thanh toán là được, sau đó còn phải tiến hành xác minh tài sản. Dù sao khu biệt thự của chúng ta toàn là những người có thân phận có địa vị cao quý. Cứ nhìn cô ta làm trò đi. Loại người nghèo rất mồng tơi như cô ta làm sao mua nổi biệt thự khu Giang Nam chứ? Đúng vậy, Tiểu Vương, ngươi cũng không nhìn xem cô ta chỉ là một con khốn dựa vào mấy lão già mà leo lên. Cô ta lấy đâu ra tiền? Đừng lãng phí thời gian của ngươi nữa. Đúng là không cần lãng phí thời gian nữa. Vậy đi, không cần xem nhà nữa, mua luôn đi. Cái gì? Ngươi nghiêm túc đấy hả? Dĩ nhiên là thật. Dù sao biệt thự khu Giang Nam đều là những căn hộ tinh hoa trong những căn hộ tinh hoa, đúng là không cần phải chọn lựa. Ngươi thật sự đang làm trò đấy hả? Ngươi có biết ở đây giá bao nhiêu không? Tiểu thư, biệt thự khu Giang Nam của chúng tôi chưa bao giờ giảm giá, cho dù là căn cuối cùng cũng bán đúng giá. Bao nhiêu tiền vậy? 1 tỷ. Ngươi nghe thấy rồi chứ, là 1 tỷ. Dù có moi hết tài sản của tất cả mấy lão già của ngươi cũng không đủ 1/10 đấy. Sao còn chưa đổi cái thứ không ra gì này? Ra ngoài cho ta. Cô ta ở đây, ta làm sao có tâm trạng mua biệt thự ở đây chứ? Tiểu Vương, ngươi nghĩ cho kỹ đi, ai mới là khách hàng lớn ở đây? Đồ nghèo kiết xác này, đừng có làm trò nữa. Đi nhanh đi, đừng làm lỡ việc ta lấy tiền hoa hồng. Đây là thái độ của ngươi đối với khách hàng hả? Ngươi là ai? Ngươi cũng mua biệt thự hả? Tôi không phải, tôi chỉ là người. Ngươi chính là nhân viên mới tuyển đúng không? Đồ không biết nhìn người, mới đến ngày đầu đã dám cãi nhau với tiền bối. Ta xem ngươi là không muốn làm nữa rồi. Tin một câu của ta sẽ khiến ngươi cút xéo hay không? Ngươi đừng nói nữa. Ngươi vừa nói ra, cái trí không bẩm sinh đã thiếu hụt, lại còn chẳng được mùi đắp của ngươi đều bị lộ cả. Thần tài giải tiền vào mặt ngươi rồi mà ngươi lại không bắt được. Căn biệt thự 1 tỷ này ta mua rồi, ký đơn của ngươi đi. Được. Chứng hoang tưởng của ngươi ngày càng nghiêm trọng rồi, cũng không biết bệnh viện tâm thần nào lại thả ngươi ra vậy. 1 tỷ, cho dù là Hàn gia chúng ta cũng không phải muốn là có ngay được. Ngươi nói ra là có ngay hả? Nói nhảm với lũ điên này làm gì? Mau ném bọn chúng ra ngoài. Quẹt thẻ đi. Đây là thẻ đen chí tôn của gia chủ Thịnh gia, nữ vương thương nghiệp Nam Quốc. Trên toàn cầu chỉ có một cái, không giới hạn hạn mức, muốn dùng lúc nào cũng được, mà người có tư cách sử dụng chỉ có một. Đó chính là đại tiểu thư của Thịnh gia. Cô ta chỉ là một kẻ ăn mày mà thôi. Cô ta là đại tiểu thư Thịnh gia. Ta thấy tên nhóc nhà ngươi chính là diễn viên cô ta thuê tới. Ngươi đừng tưởng họ Thịnh là có thể có quan hệ với đệ nhất phú thương Nam Quốc Thịnh gia. Ta thật không ngờ chứng hoang tưởng của ngươi lại lớn đến vậy. Ngươi biết hay không, Vũ gia nhà chúng ta và đại tiểu thư Thịnh gia là bạn thân đấy. Hôm nay lại còn giả vờ đại tiểu thư Thịnh gia trước mặt cô ta. Ngươi đúng là đá phải bằng sắt rồi. Cầm miệng. Thẻ đen chí tôn của Thịnh gia, ta tuyệt đối không thể nhận nhầm. Tên nhóc nhà ngươi là diễn viên cô ta thuê tới, tất nhiên là nói đỡ cho cô ta rồi. Ngươi muốn mạo danh đại tiểu thư Thịnh gia, sau đó không tốn một xu chiếm được một căn biệt thự 1 tỷ. Người đâu? Ném 2 tên lừa đảo này ra ngoài cho ta. Chuyện gì vậy? Quản lý, có 2 tên lừa đảo, mau đuổi bọn chúng ra ngoài đi.
Mạc thiếu gia, ngài đến khu Giang Nam, sao không báo trước một tiếng? Bọn thuộc hạ chúng tôi cũng có thể chuẩn bị trước. Quản lý hắn ta thật sự là kẻ lừa đảo. Câm miệng, đồ không biết nhìn người. Cả Thiếu Đông gia nhà chúng ta mà cũng không nhận ra toàn bộ bất động sản ở Giang Nam khu đều là của ngài ấy. Cô ta không biết tôi cũng bình thường. Mạc thị chúng tôi tuyệt đối không cho phép tồn tại loại nhân viên sỉ nhục khách hàng thế này. Ngươi bị sa thải rồi, mau thu dọn đồ đạc của ngươi, cút khỏi Mạc thị. Thịnh Noãn Tình con khốn này đã cho ngươi uống bùa mê thuốc lú gì vậy, khiến Mạc thiếu gia diễn kịch giúp cô ta mạo danh đại tiểu thư Thịnh gia. Cô ấy chính là đại tiểu thư Thịnh gia, có thẻ đen chí tôn làm chứng. Cô ta nói là thẻ đen chí tôn chính là thẻ đen chí tôn sao? Thẻ này là thật hay giả? Còn chưa chắc đâu. Nếu cô ta thật sự có tiền thì hãy bảo cô ta mang tiền mặt ra đây để chứng minh bản thân cô. Được thôi, nhà họ Thịnh chúng tôi cái gì cũng không có, chỉ có nhiều tiền thôi. Nếu cô muốn xem, tôi sẽ cho cô xem. Khu Giang Nam, mang 1 tỷ tiền mặt đến đây cho tôi. 1 tỷ tiền mặt, cho dù là nhà họ Hàn chúng tôi cũng phải mất nửa tháng mới có thể có được. Cô chỉ một cuộc điện thoại đã có thể bảo người ta mang đến. Cô đúng là nằm mơ giữa ban ngày. Cô chắc không phải gọi điện thoại đến tiệm dịch vụ tang lễ đấy chứ. Lát nữa đừng có mang đến 1 tỷ tiền âm phủ đấy. Tiền âm phủ. Các cô chẳng qua chỉ là ếch ngồi đáy giếng. 2 con ếch ngồi đáy giếng mà thôi, không cần thiết phải so đo với họ. Thịnh Noãn Tình, trước đây sao tôi lại không biết cô lại giả tạo như vậy? Cô vì muốn khoe khoang trước mặt tôi, lời nói dối gì cũng có thể nói ra được. Còn 1 tỷ cô lấy ra được sao? Tiền được mang đến đâu? Người mang tiền đến là ở đâu? Thôi Hòa An, đừng so đo với loại người nghèo kiết xác này. Hôm nay cô ta đến diễn trò này với chúng ta, nói không chừng là bị lão già nào đó chơi chán rồi, bây giờ đến đây muốn bám lấy anh. Như vậy đi, cô quỳ xuống liếm chân tôi, liếm cho tôi vui. Số tiền này chính là của cô. Thế nào? Đồ tiện nhân, đừng có không biết điều. Xấu quá tôi thật sự không cần. Đừng mở miệng ra nói bậy. Tập đoàn Đông Phương tuân theo lệnh của phó gia, mang đến cho Thịnh đại tiểu thư 1 tỷ tiền mặt. Thịnh Noãn Tình, cô vì muốn khoe khoang bản thân đã mời không ít diễn viên, tốn không ít tiền nhỉ. Tôi muốn xem trong cái dương này của cô rốt cuộc là chứa là tiền âm phủ hay là đồ bỏ đi. Dừng lại, anh làm gì đấy? Biết tôi là ai không hả? Đồ vô dụng, tôi là người của phó gia đấy. Ai dám động vào tôi thì tìm ngủm. Thứ đó dễ cướp có lắm. Đừng có sơ ý làm cho nhà họ Triệu tuyệt hậu mất. Đồ mất mặt. Đây là một phần của 1 tỷ tiền mặt. Bên ngoài còn vài xe tải tiền nữa. Chắc là giả hết chứ gì. Thật hay giả, kiểm tra là biết ngay. Đi thôi, còn không mau đi. Người ngồi trên xe hình như là phó gia. Noãn Tình, chúc mừng tân gia. Cảm ơn. Lũ khốn nhà họ Triệu đó, cô cứ thế mà bỏ qua cho bọn họ sao? Dù sao bọn họ cũng đã cứu tôi một mạng. Ân oán xóa bỏ rồi, huống hồ giờ tôi không rảnh mà để ý đến bọn họ. Tôi còn việc quan trọng hơn phải làm. Có chuyện gì cô cứ nói với tôi sẽ dốc hết sức giúp cô. Anh đừng nói nữa, tôi thật sự có việc cần nhờ anh giúp. Anh giúp tôi điều tra la lịch của các đại gia tộc ở Thâm Thành. Tôi nghi ngờ chuyện tôi bị hại lần này có liên quan đến bọn họ. Được, sau khi điều tra rõ chuyện này, tôi sẽ bảo kinh tư gửi cho cô. Còn tiệc đón gió 2 ngày nữa, tôi cũng sẽ sắp xếp cho các đại gia tộc ở Thâm Thành đều được vào. Lúc đó cô có thể xuất hiện với thân phận vị hôn thê của tôi, xem có thu hoạch gì khác không. Được, biết đâu lúc đó sẽ có manh mối gì đó. Mấy năm nay vất vả cho cô rồi, trưởng thành cần phải trả giá mà. Xin lỗi, là tôi đến muộn. Anh có thể đến. Tôi đã rất vui rồi. Cứ nghĩ đến 5 năm nay tên khốn Triệu Hòa An đó dám làm vậy với cô. Tôi chỉ muốn băm hắn thành trăm mảnh, không thể cứ thế mà bỏ qua cho hắn. Thôi được rồi, nếu hắn còn dám động vào tôi sẽ tự tay xử lý. Được, tôi nghe cô. Cái này cô cầm lấy, gặp vật như gặp người. Đồ đàn bà thối tha, ăn của ta, mặc của ta, lại còn dám cắm sừng cho ta. Ta nợ ngươi đã trả hết rồi, dám động vào ta lần nữa ta phế ngươi. Đừng tưởng ngươi bám được lão già, mặc được đồ sang, ở được khách sạn xịn là ngươi có thể biến từ gà rừng thành phượng hoàng. Ta nói cho ngươi biết, trong mắt ta ngươi mãi mãi chỉ là thứ rác rưởi nhặt được từ trên núi. Đồ ăn mày chỉ là một đồ bỏ. Ngươi nghĩ lão già này có thể mê ngươi được mấy ngày? Đến lúc đó nếu ngươi khóc lóc quỳ xuống cầu xin ta cho ngươi một con đường sống, ngươi còn chưa biết đâu. Phó gia đích thân sai người gửi thiệp mời cho Hòa An nhà chúng tôi đấy. Bây giờ con trai tôi là người
được phó gia để mắt tới, sắp tới sẽ bay cao bay xa, phất lên như diều gặp gió. Là người mà ngươi mấy đời cũng không với tới được. Bây giờ tới đón tôi. Vũ Giao, cô tới rồi. Hòa An, cái tên ăn mày hôi hám này, anh vẫn chưa xử lý xong hả? Không hiểu tiếng người sao? Còn đứng đó làm gì? Còn không mau cút đi. Đây đâu phải nhà bà. Thôi, nếu cô ta không muốn đi thì chúng ta cứ để cô ta được chứng kiến thế nào mới gọi là hào môn thực sự, để cô ta biết cả đời này được quen biết tôi cũng là phúc 3 đời nhà cô ta tu luyện mà có. Vũ Giao, bây giờ sao chổi này tôi đã hoàn toàn loại bỏ rồi. Đợi chúng ta tham dự xong yến tiệc đón gió của phó gia, Triệu gia ta sẽ trở thành hào môn đệ nhất, còn cô sẽ trở thành phu nhân của hào môn đệ nhất Thâm Thành. Thế nào? Nghi thức cầu hôn lãng mạn thế này, còn có cả thư mời của đế vương Bắc Quốc Phó Đình Yến. Màn cầu hôn quy mô thế này, đến nằm mơ cô cũng không tưởng tượng nổi đâu. Đúng là đồ hốt rác, với được đàn ông mà. Thứ rác rưởi gì cũng xem là bảo bối. Mấy bông hoa tàn này tôi ngày nào cũng vứt đi, cũng như tờ giấy tôi có thể xé bỏ bất cứ lúc nào. Cô cũng dám mang ra khoe khoang, da mặt cô cũng dày thật đấy. Đồ ăn mày hôi hám, ngay cả cơm cũng không ăn nổi. Nếu không nhờ tôi thì cô đã ngủ từ lâu rồi. Đúng là đồ quê mùa, lại dám xem thứ gà rừng là Phượng Hoàng. Anh đúng là nằm mơ giữa ban ngày, muốn dựa vào cô ta để một bước lên mây hả? Anh không dùng não mà nghĩ xem, nếu cô ta thật sự là Phượng Hoàng thì sao có thể để mắt đến loại vịt trời giữa hơi đàn bà như anh chứ? Tiện nhân này, ai cho cô cái gan dám sỉ nhục tôi thế hả? Đừng có mà láo tét với tôi. Tiện nhân này dám động vào người của tôi khuyên cô bây giờ nên quỳ xuống xin lỗi tôi đi, nếu không thì tôi sẽ lấy mạng cô. Đồ khốn dám động vào con trai tôi liều mạng với các người. Thịnh Noãn Tình, tôi coi như đã hiểu rồi. Không chỉ nuôi một lão già mà còn nuôi cả một tên trai bao nữa, có phải không? Số tiền này đều là trộm tiền của Triệu gia chúng tôi nuôi tên đàn ông này, có phải không? Kinh Tư, con trai, con không sao chứ? Dám đánh con trai tôi. Thịnh Noãn Tình, cái đồ tiện nhân không biết xấu hổ này. Năm xưa là tôi nhặt cô về để cô hưởng phúc trong nhà chúng tôi, kết quả thì sao? Cô chỉ là con gà mái, không biết đẻ trứng. Khi nào tôi được sống một ngày tốt lành ở Triệu gia chứ? Ngày nào tôi cũng giặt giũ, quét dọn nấu nướng cho các người. Tôi toàn ăn đồ thừa của các người, tôi toàn mặc đồ chợ. Ngày nào tôi cũng làm việc không hết. Còn hai mẹ con các người thì sao? Chỉ cần hơi không vừa ý là lại đánh chửi tôi. Được, hai mẹ con các người thích đánh chửi phải không? Được, vậy hôm nay tôi sẽ cho các người đánh cho đã. Kinh Tư, hôm nay cứ để ba người bọn họ nghĩ cho kỹ. Cô muốn làm gì? Cho ba người 3 giây tự tát nhau 10 cái để tạ lỗi với tiểu thư nhà chúng tôi. 3, 2. Được lắm bà già kia, dám động đến ta sao? Đồ đàn bà thối tha, ngươi dám đánh mẹ ta? Dám đánh ta hả? Tiện nhân này, ngươi dám đánh con trai ta? Đừng đánh nữa, buông ra. Ngài chính là Triệu tổng được đích thân phó gia sai người đưa thư mời đến phải không? Quả là tuấn tú, nhìn là biết là nhân trung long phượng. Vị tiểu thư bên cạnh ngài quý khí bức người này chắc hẳn là Hàn gia thiên kim. Quả là trời sinh một cặp trai tài gái sắc. Quá khen. Triệu tổng khiêm tốn rồi, sau này ngài phát đạt thì đừng quên tôi nhé. Yên tâm đi. Thịnh Noãn Tình, sao cô lại ở đây? Đừng tưởng thuê được cái đầm rẻ tiền là cô có thể chen chân vào giới thượng lưu. Tiện nhân, có mặc đẹp đến mấy cũng không thay đổi được xuất thân hèn kém của cô. Tiệc đón gió của phó gia cô xứng để đến sao? Tôi có xứng hay không cũng không phải do cô quyết định. Ở chỗ này, viên gạch lát nền cũng quý hơn mạng của cô. Tôi khuyên cô nên biết điều, cút ngay, kẻo làm ô nhiễm không khí của giới thượng lưu. Tôi sợ cô không có mạng mà đền. Thịnh Noãn Tình, đây là tiệc đón gió của phó gia đấy. Sao hả? Không dẫn tên tình nhân nhỏ của cô đến hả? Hay là không kiếm được thiệp mời, không dám đến? Ta không ngờ ngươi lại là loại người như thế. Lúc trước là ta tốt bụng nhặt ngươi về, cho ngươi sống những ngày tháng tốt đẹp. Kết quả thì sao? Ngươi lén lút con trai ta làm bậy, còn trộm tiền của nó để nuôi trai. Ngươi đúng là một con tiện nhân. Ta là tiện nhân, ta làm bậy. Ngụy Hà, có cần ta đưa video của con trai ngươi sẽ được phát tán cho mọi người xem thử, xem rốt cuộc là ai đang làm loạn. Ta nói cho ngươi biết đừng chọc giận ta, nếu không ta sẽ khiến con trai ngươi vạn kiếp bất phục. Thịnh Noãn Tình, ta khuyên ngươi đừng nói lung tung với ta. Nếu ngươi dám phỉ báng ta
Ta sẽ kiện ngươi, kiện cho nhà ngươi tan cửa nát nhà, thân bại danh liệt. Vậy thì cứ thử xem đến cuối cùng ai sẽ thân bại danh liệt, nhà tan cửa nát. Đứng lại, loại người như ngươi cũng xứng đáng tham gia tiệc đón gió của phó gia sao? Ngươi để ý đến cô ta làm gì? Kẻ có thân phận như cô ta, đến cả thiệp mời cũng không có, ai rằng đến cửa cũng không vào được. Ta không có thiệp mời, cũng vẫn có thể vào được. Thịnh Noãn Tình, ngươi không xem đây là nơi nào sao? Đây là tiệc đón gió của phó gia, ngươi tưởng ngươi vẫn là Triệu phu nhân sao? Hòa An chúng tôi là người được phó gia đích thân chọn lựa để tham gia. Phó gia đích thân chọn lựa. Ta nói cho ngươi biết, hôm nay ta không cho các ngươi vào. Dù Phó Đình Yến có đứng ở đây, các ngươi cũng đừng hòng vào. Chẳng lẽ ngươi nói ngươi quen biết phó gia? Ngươi đang vanh váo cái gì? Ta vanh váo hay không? Lát nữa ngươi sẽ biết. Lần này đến lần khác dây dưa với ta, rốt cuộc ngươi muốn bao nhiêu tiền? Ngươi thật không biết xấu hổ. Thịnh Noãn Tình, không phải ai họ Thịnh, cũng là đại tiểu thư Thịnh gia. Tôi đã hỏi qua đại tiểu thư Thịnh Vi rồi, Thịnh gia căn bản không có người như ngươi. Ngươi nói vậy ta lại muốn hỏi, ngươi hỏi vị đại tiểu thư Thịnh gia nào? Theo ta được biết, đại tiểu thư Thịnh gia chỉ có một, đó chính là người đã mất tích 5 năm trước, gia chủ Thịnh gia. Ngươi xem, lộ tẩy rồi chứ? Tôi nói là đại tiểu thư duy nhất của Thịnh gia, Thịnh Vi. Ngươi nói chắc là nhị tiểu thư Thịnh gia đã ngủ 5 năm rồi chứ gì? Sao hả? Thấy Hòa An bám víu được, phó gia sắp phất lên rồi, giờ mạo danh người ngủm để nâng cao thân giá, đến dây dưa với Hòa An chúng tôi hả? Thịnh Noãn Tình, ngươi chính là một con tiện nhân. Ngươi giả vờ cái gì ở đây? Người đâu? Lôi cô ta ra ngoài cho ta, kẻo làm bẩn đất của phó gia. Hòa An nhà ta là người phó gia coi trọng. Chuyện ngươi đắc tội với Hòa An này có thể lớn có thể nhỏ. Nếu ngươi còn muốn sống thì lập tức quỳ xuống khấu đầu tạ lỗi. Ta sẽ bảo con trai ta tha cho ngươi một mạng. Mẹ, thôi đi, khấu đầu thì thôi, ngươi quỳ xuống xin lỗi ta, lão tử sẽ tha cho ngươi một mạng. Hôm nay chu vị ở đây, người nào cũng vậy, ai cũng đừng hòng bước vào cái cửa này. Ngươi câm miệng cho ta, ta không rảnh nghe ngươi ở đây ba hoa trích chòe. Người đâu? Còn không mau đem con nhỏ này quăng ra ngoài cho ta. Ta thấy cô ta chính là bị Triệu gia nhà chúng ta quét ra khỏi cửa, nên thấy Hòa An nhà ta tốt đẹp không được mới chạy đến tiệc đón gió của phó gia gây rối. Quả nhiên là đồ không ra gì. Thôi, cũng không thể trách cô ta. Xét cho cùng thì tầm nhìn của cô ta cũng chỉ đến thế mà thôi, tự tìm đường ngủm mà còn tưởng mình là nhân vật gì chứ. Rồi bọ trong đống bùn dơ. Từ ngữ này hay đấy, ngươi cũng tự biết thân biết phận đấy chứ. Cùng bọ làm bạn, xung quanh toàn là thứ gì vậy? Ngươi, đồ không biết xấu hổ nhà ngươi, hết lần này đến lần khác trước mặt ta làm càn. Đánh ngươi còn làm bẩn tay ta. Bảo vệ, ngươi đang làm gì vậy? Nhanh lên. Cái tên kinh tư này làm việc đúng là ngày càng qua loa. Vậy hôm nay ta sẽ giúp hắn dọn dẹp. Truyền lệnh của ta xuống, hôm nay phàm là những kẻ đến tiệc đón gió có liên quan đến Triệu gia, một tên cũng không được cho vào. Ngươi cứ tiếp tục giả vờ đi, ta muốn xem ngươi có thể giả vờ đến bao giờ. Ngươi một câu nói đã đắc tội với toàn bộ quyền quý của Thâm Thành. Ta muốn xem ngươi có thể giả vờ đến bao giờ. Có phải giả vờ không? Lát nữa ngươi sẽ biết. Đại tiểu thư mời. Không thể nào, là đội vệ sĩ riêng của phó gia, chỉ nghe theo sự điều động của phó gia. Sao có thể đối với người đàn bà này lại ân cần như vậy? Chẳng lẽ không thể nào? Cô ta là ai? Ta rõ nhất. Cô ta chỉ là con nhỏ nhặt được trên núi, chỉ bằng cô ta cũng xứng dính líu đến phó gia sao? Đi thôi. Thịnh Noãn Tình, ta thật không ngờ đám tình nhân của ngươi để thỏa mãn cơn nghiện diễn kịch làm phó phu nhân cho ngươi lại đến đây đặc biệt thuê một đám quần chúng. Mở to mắt của ngươi ra, nhìn cho kỹ vào. Đây chính là thực lực của Triệu gia ta. Ta nói lại lần cuối, kể từ khi ly hôn, ta và Triệu gia các ngươi đã không còn liên quan gì nữa. Sau này trước mặt ta còn nhắc đến chuyện của ta và Triệu gia như thế nào nữa thì đừng trách ta ra tay tàn nhẫn. Đồ tiện nhân, đây là thư mời do phó gia đích thân gửi. Ngươi muốn ngủm hả? Thịnh Noãn Tình, ngươi dám xé thư mời mà phó gia gửi cho chúng ta trước mặt mọi người, chẳng khác nào khiêu khích hắn, là đại bất kính với hắn. Ngươi chán sống rồi. Lát nữa người ta đến rồi, ta sẽ xem ngươi ngủm như thế nào. Thiệp mời của ta. Dừng tay. Thịnh Noãn Tình, ngày tử của ngươi đã đến. Vân thống lĩnh chính là tiện nhân này dám xé thiệp mời của phó gia trước mặt mọi người. Điều này đồng nghĩa với trước mặt các bậc quyền quý Nam Quốc đánh vào mặt phó gia. Tiện nhân này không thể dễ dàng tha thứ, dám khiêu khích đế vương thương nghiệp Bắc Quốc. Ngươi có nghĩ tới việc mình phải trả giá bao nhiêu cho sự ngu dốt của mình không? Khiêu khích Phó Đình Yến. Ta khi nào khiêu khích Phó Đình Yến? Có bằng chứng không? Dám gọi thẳng tên phó gia, cũng là đại bất kính. Vân thống lĩnh chính là tiện nhân này
Vừa rồi cô ta không chỉ dám gọi thẳng tên phó gia, còn xé nát thiệp mời phó gia đích thân gửi cho chúng ta. Loại người như thế này, để cô ta ngủm cũng là tiện nghi cho cô ta. Ngươi đang dạy ta làm việc sao? Không dám. Mọi việc giao cho Vân thống lĩnh xử lý. Thiệp mời tiệc đón gió, ngươi có không? Không có. Xé nát thiệp mời tiệc đón gió của phó gia, gây rối trước mặt mọi người. Ngươi nhận hay không nhận? Tôi nhận. Tốt, nếu ngươi nhận rồi, vậy ta cũng không có gì để nói. Ta sẽ đánh gãy hai chân của ngươi để thị uy. Ngươi không có ý kiến gì chứ? Đánh gãy chân ta. Ngươi chắc chứ? Vân khinh hạt ta làm việc luôn luôn chính trực công minh. Ta tuyệt đối không thiên vị. Ta sẽ không vì ngươi là nữ nhân mà bỏ mặc ngươi. Ngươi rõ ràng biết hậu quả của việc khiêu khích phó gia, còn dám khiêu khích thì phải trả giá. Tính tình ngươi cũng được đấy, chỉ tiếc là ngươi so với Kinh Tư kém một chút. Nếu Kinh Tư ở trước mặt ta, hắn ta không dám nói chuyện với ta như vậy. Ngươi có ý gì? Ngươi rốt cuộc là ai? Nói cho ngươi biết, dù ngươi là ai, dám khiêu khích phó gia thì phải trả giá. Đây là quy tắc. Đây là Long Văn Ngọc của phó gia. Kẻ thấy ngọc này cũng như thấy phó gia. Thuộc hạ tham kiến thống soái, không thể nào. Sở hữu Long Văn Ngọc có thể hiệu lệnh phó thị vệ đội, còn có thể điều động tài chính phó gia. Sở hữu Long Văn Ngọc cũng tương đương với nắm giữ huyết mạch của phó thị. Loại ngọc này sao có thể ở trong tay tiện nhân này? Ăn trộm, nhất định là ăn trộm. Nữ nhân này khi ở Triệu gia chúng ta đã giở trò bị ổi, ăn trộm tiền của Triệu gia chúng ta, nuôi nam nhân bên ngoài. Long Văn Ngọc này nhất định là cô ta lấy trộm từ phó gia. Đúng, nhất định là đồ ăn cắp. Thịnh Noãn Tình, ngươi không chỉ ăn cắp Long Văn Ngọc của phó gia, còn mạo phạm phó gia. Bây giờ ngươi mau quỳ xuống khấu đầu nhận tội. Vân thống lĩnh nhất định phải đem cô ta lăng trì xử tử để răn đe kẻ khác. Xin hỏi các hạ, rốt cuộc là người phương nào? Thịnh Noãn Tình, Thịnh gia Nam Quốc. Ta khinh, đồ tiện nhân này đừng có mạo danh Thịnh gia ra ngoài lừa bịp thiên hạ. Vân thống lĩnh, ngài chớ có để con khốn này lừa gạt. Thịnh gia chỉ có một vị đại tiểu thư là Thịnh Vi. Tôi xin lấy danh nghĩa của tứ đại gia tộc thâm thành mà thề, tiện nhân này, cô ta tuyệt đối không phải người Thịnh gia. Đúng, Vân thống lĩnh, ngài ngàn vạn lần đừng để bị cô ta lừa gạt. Cô ta là đứa ăn mày tôi nhặt được từ trong núi về. Không có tôi thì cô ta đã không sống đến ngày hôm nay rồi. Tôi quá rõ lai lịch của cô ta. Cô ta tuyệt đối không thể có bất kỳ quan hệ nào với hào môn Thịnh Noãn Tình. Long Văn Ngọc của ngươi không phải đồ ăn cắp thì cũng là đồ giả. Còn không mau quỳ xuống cho ta, cút đi. Với sự sỉ nhục mà cô ta đã gây ra cho chúng ta, chỉ nhận lỗi thì có tác dụng gì? Phải quỳ xuống, tự tát 20 cái tát, sau đó lột sạch quần áo rồi diễu phố. Biết đâu khi tâm trạng tôi tốt lên, sẽ cầu xin phó gia tha cho ngươi, cho ngươi ngủ một cách thống khoái. Vậy ta cũng cho ngươi một cơ hội. Bây giờ ngươi quỳ xuống khấu đầu, ta tha cho ngươi khỏi ngủ. Ngươi mạnh miệng thật đấy. Ngươi muốn ăn đòn phải không? Ta nói cho ngươi biết, ta bây giờ đã không còn là Thịnh Noãn Tình của ngày xưa nữa rồi. Còn dám động vào ta một cái nữa, ta sẽ phế ngươi. Sắp ngủ đến nơi rồi mà còn cứng miệng, ngươi xong đời rồi. Ta sẽ cho ngươi sống không bằng ngủ. Vậy sao? Vậy thì dám đánh cược với ta không? Xem thử một lát nữa, sau khi Phó Đình Yến đến, rốt cuộc là ta ngủ hay là Hàn gia các ngươi ngủ? Ngươi thật mạnh miệng. Phó gia chúng ta còn bảo vệ ngươi hay sao? Đừng có tưởng rằng ngươi có chút nhan sắc là có thể mê hoặc tất cả mọi người. Vậy ta nói cho ngươi biết, phó gia nổi tiếng là người không gần nữ sắc. Loại người như ngươi, đồ tiện nhân, hắn nhìn một cái cũng thấy ghê tởm. Đợi lát nữa phó gia đến, người ngủ đầu tiên chính là ngươi. Tôi không rảnh nói nhảm với ngươi, Hàn tiểu thư. Tôi chỉ hỏi cô một câu, có dám đánh cược không? Cược thì cược. Hàn gia ta trăm năm cơ nghiệp bám rễ sâu xa. Cho dù hắn là phó gia, là đế vương Bắc Quốc, nhưng rồng mạnh khó khuất phục rắn địa phương. Ở Nam Quốc, hắn cũng chẳng làm gì được tôi. Vậy nếu cô thua thì sao? Nếu tôi thua, tôi sẽ trước mặt mọi người tự tát 20 cái. Hàn Vũ Giao tôi sẽ bị loại khỏi thế gia. Phó gia đến. Bái kiến phó gia. Tự mình đi tìm Kinh Tư thỉnh tội. Thuộc hạ không hiểu, chẳng lẽ cô ta... Dạ. Phó gia, tôi xin tự giới thiệu. Tôi là Hàn Vũ Giao, đại diện của một trong tứ đại thế gia thâm thành, Hàn gia. Cứ gọi tôi là Vũ Giao là được. Hàn gia nào? Chưa từng nghe qua. Phó gia, tôi là Triệu Hòa An, tổng giám đốc tập đoàn Triệu Thị. Ngài còn nhớ không? Trước đó ngài đã cho người đích thân gửi mấy tấm thiệp mời đến nhà tôi. Nếu không phải trước đó nể mặt Noãn Tình, thì chỉ bằng anh, một kẻ nhà quê mới vất, cũng xứng xuất hiện trước mặt tôi sao? Triệu gia cũng khá lắm, mượn danh nghĩa của tôi làm chuyện vong ân bội nghĩa. Noãn Tình, cô không sao chứ? Không sao. Phó gia, anh bị cô ta bỏ thuốc rồi. Cô ta chỉ là một con khốn, không biết đã bị bao nhiêu người ngủ qua rồi. Người như anh, đừng để bị cô ta lừa. Cô ấy cũng là người mà cô có thể phỉ báng sao? Cô ấy là người phụ nữ của tôi, ai dám bất kính với cô ấy, tôi sẽ khiến gia tộc của kẻ đó biến mất vĩnh viễn. Phó gia, cô ta chỉ là một con khốn bị Triệu gia vứt bỏ. Sao anh còn... Quỳ xuống. Xin lỗi Noãn Tình, tôi xin lỗi cô ta.
Không thể nào, tôi không thể xin lỗi loại người này. Truyền lệnh xuống. Hàn gia vô đức, đừng. Phó gia, tôi quỳ. Thịnh Noãn Tình xin lỗi. Thịnh Noãn Tình này rốt cuộc là người nào? Thịnh Noãn Tình, tôi cũng tò mò đấy. Là lão già trung thành nào có thể trong phút chốc bỏ ra 1 tỷ cho cô tiêu xài, thì ra cô đã câu được hắn. Nếu anh muốn nghĩ như vậy cũng được. Không ngờ tôi đã xem thường cô. Có trách cô có thể trước mặt tất cả các quyền quý Nam Quốc nói năng bừa bãi, ngạo mạn vô lễ. Cô thật sự là leo lên cảnh cao rồi. Mặc kệ cô ta leo lên cảnh cao nào, kẻ này 8 phần đã dụ dỗ nhau từ trước khi ly hôn. Được lắm, dám cắm sừng con trai tôi, xem tôi có xé nát mặt cô không. Phó gia, anh ngàn vạn lần đừng để con khốn thối tha này lừa. Cô ta chính là một con khốn ai cũng có thể ngủ. Trước khi tôi nhặt cô ta từ trong núi về, cô ta không biết đã bị bao nhiêu đàn ông ngủ qua rồi. Cái thân thể này sớm đã hỏng rồi. Cô ta chỉ là một con tiện nhân. Ngươi dám đánh ta, đánh ngươi còn là nhẹ đấy. Ta nói cho ngươi biết, còn dám nói bậy nữa, ta sẽ cho ngươi cả đời này đều biến thành kẻ câm. Thịnh Noãn Tình, bà ấy là mẹ tôi, mẹ chồng ngươi đấy. Sao ngươi có thể đánh bà ấy chứ? Tôi với nhà họ Triệu các người sớm đã không còn quan hệ gì rồi. Lúc trước tôi đúng là mù mắt mới nhặt cô về, cho cô sống những ngày tốt đẹp. Ngày tốt đẹp, mấy năm nay tôi ở nhà họ Triệu các người làm lụng vất vả, làm trâu làm ngựa cho mẹ con các người. Ở bên ngoài, tôi biến cái nhà máy nhỏ của các người thành Triệu gia giàu có một phương. Ân tình tôi nợ các người sớm đã trả xong rồi. Bây giờ tôi phải tính sổ với các người. Hai người nhớ kỹ cho tôi, từ ngày ký vào thỏa thuận ly hôn, tôi với nhà họ Triệu các người vĩnh viễn không còn bất kỳ quan hệ gì nữa. Thịnh Noãn Tình, tôi thật không ngờ cô lại vô tình vô nghĩa, vong ơn bội nghĩa như vậy. Ở nhà tôi, ăn của tôi, ở của tôi, uống của tôi. Bao nhiêu năm nay tôi nuôi một con chó, nó cũng sẽ vậy đuôi với tôi. Không ngờ cô còn có thể quay lại cắn tôi một cái. Người im miệng cho ta. Sao hả? Cô tưởng cô bám được người đàn ông này là cô bay lên trời rồi hả? Vậy thì tôi nói cho cô biết, lại tiện nhân như cô, hắn ta sớm muộn gì cũng sẽ bỏ mặc cô. Đến lúc bị vứt bỏ rồi thì đừng có chạy đến nhà họ Triệu tôi cầu xin tôi cho cô một miếng cơm ăn. Im miệng, đồ mù mắt. Lại con ngọc như ngói, phú quý ngập trời thế này rơi vào mặt ngươi mà ngươi cũng không giữ được. Loại người như ngươi lại có thể trở thành chồng của Noãn Tình, chắc mồ mả tổ tiên cũng bốc khói rồi. Phó gia, người đàn bà này hoàn toàn dựa vào đàn ông để leo lên. Xin ăn xin uống, 5 năm kết hôn tôi chưa từng động vào cô ta. Ngược lại anh nên đi kiểm tra thân thể mình đi, đừng để đến lúc nhiễm bệnh rồi mà còn không biết. Còn dám sỉ nhục cô ấy nửa lời, tôi lấy mạng anh. Sẽ có một ngày anh biết được 5 năm nay đã bỏ lỡ điều gì. Anh nhất định sẽ phải hối hận. Để tôi phải hối hận, cô ta cũng xứng sao? Cô ta chỉ là một con tiện nhân mà tôi không cần. Còn anh thì sao? Đường đường là bậc đế vương Bắc Quốc, lại coi cô ta như bảo bối trên tay. Không sợ sẽ trở thành trò cười cho tất cả chúng ta. Trò cười. Nếu tôi có thể ở bên cô ấy tuyệt đối là một giai thoại thiên cổ. Cô ta chỉ là một con tiện nhân mà tôi không cần. Anh còn nhất quyết nâng niu cô ta trong tay như châu báu. Anh có bị ngu không? Nói theo một cách khác, nếu không phải anh mù quáng, tôi cũng không có cơ hội. Noãn Tình, vì ngày này tôi đã đợi 5 năm rồi. Tôi không muốn xa cách cô nữa. Lấy tôi đi. Diễn trò gì thế này? Tôi không diễn trò, tôi nghiêm túc. Đường đường chính chính bậc đế vương thương nghiệp Bắc Quốc, vậy mà bị một con khốn từ chối trước mặt mọi người. Thật là một giai thoại hay ho. Giúp tôi đeo vào đi. Thịnh Noãn Tình, cô thật là cao tay. Ngay cả phó gia cũng bị cô nắm trong tay. Phó gia, anh nhất định đừng để con tiện nhân này mê hoặc. Cô ta chuyên dựa vào đàn ông để leo lên. Lần này cô ta nhắm vào cơ nghiệp ngàn năm của anh đấy. Xem ra Hàn tiểu thư đối với bản thân mình vẫn có nhận thức rất rõ ràng. Mặc dù cô là đại tiểu thư Hàn gia, nhưng cô vô quyền vô năng, không thể khiến người ta tâm phục khẩu phục. Sản nghiệp của Hàn gia nhất định sẽ không rơi vào tay cô. Vậy nên cô chỉ có thể tìm một người đàn ông có năng lực ở rể Hàn gia giúp cô nắm quyền. Tiếc là tôi không ngờ cô lại tìm Triệu Hòa An, một tên ăn bám như vậy. Thật đáng tiếc cho Hàn gia các người. Truyền lệnh xuống, phong sát Triệu gia và Hàn gia. Từ hôm nay trở đi, ai dám hợp tác với hai nhà này chính là kẻ địch của phó gia ta. Phó gia, nếu anh chọn Hàn gia và Triệu gia, chúng tôi có thể giúp anh mở rộng thế lực ở Nam Quốc. Đến lúc đó thôn tính các thế gia Nam Quốc cũng là điều có thể. Bây giờ anh vì người đàn bà này mà tự chặt đôi tay của mình. Anh thật hồ đồ. Chỉ bằng các người mà cũng dám tự xưng là cánh tay đắc lực của tôi. Phó gia, kéo xuống. Vâng. Định Yến, hôm nay chúng ta chỉ diễn trò thôi mà. Anh lại lấy cả nhẫn gia truyền của nhà mình ra. Quá đáng lắm rồi. Tôi đã nói đây không phải diễn trò. Định Yến, bây giờ tôi vẫn chưa thể đáp lại tình cảm của anh, vì tôi còn có việc quan trọng hơn phải làm.
Tôi nhất định phải điều tra rõ kẻ hãm hại tôi năm xưa là ai. Không sao, tôi sẽ luôn đợi cô. Chuyện này tôi cũng sẽ giúp cô. Những lời Hàn Vũ Giao nói hôm nay về Thịnh gia khiến tôi có đối tượng nghi ngờ, nhưng tôi vẫn chưa chắc chắn. Tôi phải thử lại lần nữa. Vậy cô định làm thế nào? Chỉ bằng cứ diễn tiếp vào kịch này. Đình Yến, anh giúp tôi truyền tin ra ngoài. 3 ngày nữa, đại tiểu thư Thịnh gia và phó gia sẽ tổ chức lễ đính hôn tại Thân Thành này. Đến lúc đó tôi muốn xem Thịnh gia sẽ phản ứng thế nào. Tốt, tôi biết rồi. Thế nào, cổ phượng Kim Hoàn đã được tìm thấy rồi. Mai, nó sẽ được đem ra đấu giá tại một nhà đấu giá ở Thân Thành. Bất kể dùng cách nào, chúng ta nhất định phải lấy lại cổ phượng Kim Hoàn. Đây chẳng phải là Thịnh Noãn Tình sao? Ai cho cô lá gan đến nơi này? Đừng tưởng cô là con nuôi của Thịnh gia, mang danh hiệu đại tiểu thư Thịnh gia, mà thực sự coi mình là đại tiểu thư Thịnh gia. Tôi nói cho cô biết, Thịnh gia chỉ có duy nhất một đại tiểu thư, đó là Thịnh Vi. Cô dám ngông cuồng như vậy, thì ra người đứng sau lưng cô là Thịnh Vi. Thịnh Noãn Tình, cô là cái thá gì? Đừng tưởng cô mang danh hiệu đại tiểu thư Thịnh gia, đính hôn với Phó Đình Yến, mà tự mình leo lên hàng ngũ thượng lưu, trở thành nữ hoàng thương giới. Cô nghe cho rõ đây, trong người cô chảy dòng máu ti tiện nhất. Cho dù có cho cô bay lên, cô cũng không thể thành vương hoàng. Người có địa vị như Phó gia, ngài ấy sẽ không hứng thú với loại người toàn thân chảy dòng máu ti tiện như cô đâu. Tỉnh táo lại đi. Những lời này là Thịnh Vi bảo các người nói phải không? Thịnh Vi là đại tiểu thư Thịnh gia, nữ vương thương giới Nam Quốc. Cô cũng xứng để lọt vào mắt xanh của cô ta sao? Cô nghe cho rõ đây, dù có Phó Đình Yến chống lưng cho cô, hôm nay cổ phượng Kim Hoàn này tôi phải có được. Cổ phượng Kim Hoàn tôi nhất định phải có được. Được thôi, tôi lời đôi co với cô ở đây. Chờ xem tôi sẽ cho cô thấy tôi lấy cổ phượng Kim Hoàn như thế nào. Chờ Thịnh đại tiểu thư khi nào có được cổ phượng Kim Hoàn chứng minh thân phận của cô ta, thì cô hãy chờ thân bại danh liệt đi. Tôi muốn xem trong 5 phút này ai dám động đến Noãn Tình tỷ của tôi. Mạc Thiếu Bắc sao lại đến đây? Tôi vừa xem danh sách không có tên anh ta. Mạc Thiếu Bắc tuy không phải là thế gia Thân Thành, nhưng anh ta là người có sức ảnh hưởng lớn ở Nam Quốc. Nếu anh ta tham gia vào, vậy thì cổ phượng Kim Hoàn sẽ khó mà lấy được. Đừng lo Hòa An, chúng ta có đại tiểu thư Thịnh gia chống lưng mà. Thịnh gia tài lực quyên thiên, ở Nam Quốc không ai sánh bằng. Cuộc đấu giá này chúng ta chắc chắn thắng. Nghe thấy không Thịnh Noãn Tình, đừng tưởng cô bám được vào cái tên Phó Đình Yến và Mạc Thiếu Bắc này là thật sự có thể lấy được cổ phượng Kim Hoàn. Cô nghe cho rõ đây, đợi qua hôm nay Thịnh đại tiểu thư chứng minh được thân phận, tôi sẽ cho cô ngủ. Cầm miệng, ai cho anh lá gan dám nói như vậy với Noãn Tình tỷ? Thôi đi Thiếu Bắc, không cần thiết chấp nhận với hai đứa rác rưởi. Đồ tiện nhân, cô đang nói nhăng nói cuội cái gì vậy? Cô chỉ là một con giày rách đã ly hôn. Mạc Thiếu Bắc, cô ta còn mập mờ với Phó gia, loại lẳng lơ này mà anh cũng chẳng chê. Noãn Tình tỷ là người phụ nữ tài giỏi nhất, tôi có thể quen biết tỷ ấy là vinh dự của tôi. Thành thật mà nói, cô mới là người nhặt những thứ người ta bỏ đi. Anh, thôi đi Vũ Giao, chúng ta lời nói nhảm với bọn họ. Đợi chúng ta lấy được cổ phượng Kim Hoàn, tôi sẽ bắt hai con khốn này quỳ trước mặt chúng ta, khấu đầu tạ tội. Được, tự tin là chuyện tốt, nhưng tự tin quá mức sẽ trông rất ngu ngốc. Thấy thùng rác bên kia không? Thích hợp hai người đấy. Đừng có mà đứng đây chắn đường của người ta. Được rồi Thiếu Bắc, đừng lãng phí thời gian nữa, chúng ta vào trong. Noãn Tình tỷ, lát nữa bất kể tỷ mua gì, tỷ cứ nói với tôi sẽ mua hết tặng cho tỷ. Tôi nói cho cậu biết, không được tiêu hoang. Nếu để ba cậu biết được, sẽ đánh gãy chân cậu. Sẽ không đâu, chỉ cần tôi nói với ba là tặng cho tỷ, nói không chừng ông ấy còn thưởng cho tôi nữa. Hơn nữa, Mạc gia tôi có thể kết thân với Thịnh gia, cả tộc chúng tôi đều hâm mộ mất. Cậu nói bậy, nghe nói chưa? Triệu gia và Hàn gia được Thịnh đại tiểu thư coi trọng, bây giờ ở Thân Thành có thể ngang nhiên hoành hành. Nghe nói Thịnh gia chuẩn bị cho họ quỹ đấu giá, cả hội trường tùy ý họ đấu. Vật phẩm đấu giá hôm nay chắc chắn không có duyên với chúng ta. Xem ra hôm nay có thể lấy được cổ phượng Kim Hoàn chỉ có Triệu gia và Hàn gia thôi. Chư vị yên tâm, Triệu gia tôi hôm nay chỉ hứng thú với cổ phượng Kim Hoàn, còn những vật phẩm khác chư vị cứ tự nhiên. Triệu tổng hào phóng, Triệu tổng có Thịnh đại tiểu thư chống lưng, hào phóng như vậy. Chiếc cổ phượng Kim Hoàn kia cũng là vật của Triệu tổng. Triệu tổng hào phóng, Mộ Lâm tập đoàn tôi sau này nhất định tôn Triệu gia làm đầu. Mộ tổng, anh nói quá rồi. Sau này Triệu gia tôi quật khởi, còn cần nhờ chư vị ủng hộ nhiều hơn.
Thịnh Noãn Tình, cô nghe thấy chưa? Với thân phận của tôi bây giờ, sao có thể là đồ giả mạo như cô so sánh được? Cho nên, nếu cô quỳ xuống xin lỗi Triệu Hòa An tôi có thể tha cho cô một con đường sống. Thật là không biết tự lượng sức mình. Hôm nay, cổ phượng kim hoàn nhất định là của tôi. Nếu cô đã tự tin như vậy, vậy chúng ta đánh cược một phen thế nào? Chỉ cần anh đưa ra được 4 cược, vậy thì cược một phen. Nếu hôm nay là Triệu gia tôi đấu giá được cổ phượng kim hoàn, thì cô phải trước mặt tất cả quyền quý Nam Quốc quỳ xuống liếm giày cho Triệu Hòa An tôi đây, rồi tự vả miệng 10 cái, thừa nhận cô chính là kẻ giả mạo, mang dòng máu ti tiện. Thế nào? Được thôi, nhưng nếu hôm nay người có được cổ phượng kim hoàn là tỷ tỷ của ta, thì ngươi cũng phải quỳ xuống liếm giày cho Noãn Tình tỷ, tự vả miệng 10 cái. Thế nào? Ngươi thật to gan. Ta không phải kẻ tiểu nhân như Triệu tổng, cũng không đạt được hèn hạ như vậy. Chi bằng thế này đi, hôm nay nếu ta đấu giá được chiếc cổ phượng kim hoàn này, Triệu tổng ngươi thì cứ đứng ở cửa này, gặp một người thì ngươi phải nói mình là kẻ tiểu nhân ngu dốt. Thế nào? Cược thì cược, ai sợ ai. Dù sao ta có Thịnh đại tiểu thư ủng hộ, ta tuyệt đối không thể thua. Cảm ơn các vị quyền quý đến từ Nam Quốc đã bớt chút thời gian quý báu đến Thâm Thành tham dự buổi đấu giá chí tôn của chúng tôi. Buổi đấu giá của chúng ta chính thức bắt đầu. Xin mời vật phẩm đầu tiên, hộp cổ một ngàn năm của chúng tôi. Giá khởi điểm 100 triệu, mỗi lần trả giá không thấp hơn 5 triệu. Thịnh Noãn Tình, giá khởi điểm của vật phẩm đầu tiên này đã là 100 triệu rồi. Thật đáng tiếc. Nếu ngươi dẫn theo Phó Đình Yến đến thì còn có thể giúp ngươi chống đỡ chút mặt mũi. Đáng tiếc ngươi lại chọn tên này, cũng không biết tên liếm giày nhỏ của ngươi có mang đủ tiền không. Ngươi nói lại lần nữa cho ta nghe. Thiếu Bắc, đừng chấp nhận với hạng ách ngồi đáy giếng. Nhưng mà Triệu tổng, nhắc nhở ngươi một câu, đừng dùng chút tài lực ít ỏi của ngươi mà so bì với tài lực của bọn ta. Tài lực của chúng ta là thứ ngươi không thể tưởng tượng được. Thịnh Noãn Tình, ngươi giả vờ cái gì chứ? Làm bà nội trợ 5 năm trong nhà ta, ngươi mấy cân mấy lượng, là lịch thế nào ta còn không rõ sao? Ngươi nói 5 năm này, ta thật sự phải cảm ơn ngươi, để ta được trải nghiệm một phen cái gọi là hổ đến đồng bằng bị bắt nạt. Vừa đúng hôm nay, ta sẽ báo đáp ngươi, cho ngươi mở mang tầm mắt. Tất cả vật phẩm trên đài ta đều lấy hết. Ngươi điên rồi sao? Mỗi vật phẩm của buổi đấu giá chí tôn đều có thể đạt mức giá trên trời. Không thể có chuyện cùng một người mua hết tất cả vật phẩm, trừ khi ngươi đốt đèn trời. Ngươi có biết đốt đèn trời là gì không? Phạm là người đốt đèn trời, tiền của tất cả vật phẩm, tất cả vật phẩm do một mình ta chi trả cũng coi như có chút kiến thức. Nhưng mà đáng tiếc, cho dù ngươi có bám víu vào mặt ra, thì ngươi cũng không trả nổi tiền, cho dù chỉ một ngọn đèn trời. Vậy ta sẽ cho ngươi xem ta có trả nổi hay không. Thiếu Bắc dặn dò xuống, ta muốn đốt đèn trời. Thịnh Noãn Tình, ngươi thật là kẻ vô tri lại không biết sợ. Ngươi có biết tất cả đồ vật trên buổi đấu giá này cộng lại tổng giá trị lên đến hàng trăm tỷ không? Cho dù Thịnh đại tiểu thư đến đây cũng không dám dễ dàng nói đốt đèn trời. Cứ dựa vào ngươi lấy đâu ra tự tin vậy? Theo ta thấy cô ta chỉ mạnh mồm thôi. Nếu cô ta thực sự có thể trả được số tiền này, tên Hàn Vũ Giao này viết ngược lại. Nhà họ Mạc ở Thượng Kinh thả đèn chơi cho tiểu thư họ Thịnh. Tôi thấy cậu bị cô ta mê hoặc rồi. Vũ Giao đừng bận tâm đến hắn ta, tôi muốn xem thử gia chủ Mạc gia liệu có đưa cho tên phá gia chi tử này một đồng nào không? Thịnh tiểu thư, Mạc thiếu gia, mọi người chắc chắn muốn thắp đèn trời sao? Tôi cần làm rõ với ngài một chút. Thắp đèn trời nghĩa là tất cả vật phẩm đang đấu giá đều cần ngài thanh toán. Cứ mỗi một ngọn đèn trời được thêm vào giá sẽ tăng gấp đôi. Cứ thế mà tính, có thể thắp tối đa 8 ngọn đèn trời. Vậy nếu cô thắng mà không trả tiền, chúng tôi sẽ coi như là ảnh hưởng trật tự của buổi đấu giá. Theo quy tắc, sẽ bị cắt lưỡi chặt tay chân, bị biến thành hình nhân để răn đe. Hiểu rồi. Xin hãy thắp đèn trời cho tôi. Được, thắp một ngọn đèn trời cho Thịnh tiểu thư. Tiếp theo là vật phẩm thứ hai. Vật thứ hai này cũng không tệ, tôi cũng lấy. Thắp 2 ngọn đèn trời. Ý của Thịnh tiểu thư là muốn thắp 2 ngọn đèn trời. Cô có biết món đồ cổ này trị giá 1 tỷ không? Nếu cô thắp 2 ngọn đèn trời thì cô phải trả thêm gấp 3 giá, không thành vấn đề. Thịnh Noãn Tình, cô đang giả vờ cái gì vậy? Cho dù là Mạc gia cũng chưa chắc trả nổi 2 ngọn đèn trời này. Cô đừng có ở đây nói khoác nữa được không? Mạc gia tôi không lấy ra được số tiền này, Triệu gia nhà anh lấy ra được không? Hay là Triệu tổng anh thắp vài ngọn đèn trời cho tôi xem thử? Được thôi, tôi muốn xem thử. Nếu các người không trả nổi số tiền này thì sẽ kết thúc ra sao? Nếu không thắp nổi thì đừng nói nhiều. Thịnh Noãn Tình, cô giả vờ cái gì? Cô cũng nên tự soi gương xem mình là cái dạng gì đi. Tôi không tin Mạc Thiếu Bắc và Phó Đình Yến có thể che chở cho cô vô điều kiện. Tôi muốn xem bọn họ có trả số tiền này cho cô không. Không cần anh lo. Lên vật phẩm tiếp theo. Vật phẩm tiếp theo, bình gốm sứ men xanh thời Minh Tuyên Đức, trị giá 1 tỷ 3, mỗi lần trả giá không được thấp hơn giá khởi điểm. Đẹp.
thắp thêm 3 ngọn đèn trời. 3 ngọn đèn trời. Đúng, phiên đấu giá từ xưa đến nay nhiều nhất cũng chỉ là 3 ngọn đèn trời. Bây giờ một lần thắp đến 5 ngọn đèn trời. Đây là điều lần đầu tiên gặp. Thịnh Noãn Tình, cô dựa vào cái gì? Cho dù cô có dựa vào phó gia, cô cũng chưa bước chân vào cửa phó gia. Số tiền lớn như vậy, phó gia cũng cần phải cân nhắc chứ. Ở đây tôi muốn thắp bao nhiêu ngọn thì thắp, không cần phải cân nhắc bất cứ ai, bởi vì tôi tự mình trả nổi. Cô đúng là giỏi giả vờ thật đấy. Nếu cô trả nổi số tiền này thì cô còn dẫn Mạc Thiếu Bắc đến để làm gì? Còn tiện nhân này đã thắp đến 5 ngọn đèn trời. Tất cả vật phẩm ở đây ít nhất 500 tỷ. Tôi thấy cô ta muốn cho Mạc Thiếu Bắc khuynh ra bại sản. Noãn Tình tỷ tỷ của tôi giàu nứt đấu đổ vách, muốn thắp bao nhiêu ngọn thì thắp. Đâu đến lượt các người nói này nói nọ. Tiếp tục lên vật phẩm. Vật phẩm tiếp theo là bảo vật áp trục của buổi đấu giá lần này, là cổ phượng kim hoàn, vật bất ly thân của gia chủ của Thịnh gia. Đời trước nghe đồn có thể mở được ngân hàng thế giới. Giá khởi điểm 2 tỷ, mỗi lần hô giá không được thấp hơn 1 tỷ. 3 tỷ. 3 tỷ e rằng là toàn bộ gia sản của Triệu tổng và Hàn tổng đều đặt cược hết rồi đấy. Triệu gia ta dù sao cũng là tân quý của Thẩm Thành, chút tiền lẻ này ta vẫn chi trả được. Thắp 8 ngọn đèn trời cho tôi. Không phải chứ, tổng cộng chỉ có 8 ngọn đèn trời, cô ta đốt hết rồi. Đúng vậy, đốt 8 ngọn đèn trời. Tiện nhân ngươi dám đối đầu với ta sao? Ngươi cứ chờ bị xử lý đi. Cô ta chỉ là kẻ giả mạo, cô ta nào phải thiên kim đại tiểu thư gì. Buổi đấu giá này cô ta một xu cũng không móc ra được. Sao còn không đuổi cô ta ra ngoài, có thể lấy ra tiền không? Lát nữa ngươi sẽ biết, kẻ nên cút ra ngoài phải là hai người các ngươi mới đúng. Ngươi ở đây giả vờ cái gì? Đây chính là chí tôn đấu giá hội, chỉ có chủ nhân nơi này mới có quyền nói. Một thứ dựa hơi đàn ông mà sống, ngươi có tư cách gì ở đây phát hiệu lệnh? Tên nhu nhược dựa hơi đàn bà mà lên, ngươi có tư cách gì? Tiền 8 ngọn đèn trời lập tức đưa đến hiện trường đấu giá. Trong vòng 3 phút, ta muốn nhìn thấy các ngươi. 3 phút đưa tiền mặt tới. Thịnh Noãn Tình, ngươi thật biết giả vờ. Mấy trăm tỷ, cho dù là Bắc Quốc đế vương phó gia ở Nam Quốc gom tiền cũng cần vài ngày. Không cần nói nhảm, 3 phút sau để các ngươi thấy tiền là được rồi. Không thể nào thật sự lấy ra được nhiều tiền như vậy. Không được, nếu không lấy được cổ phượng kim hoàn, Thịnh đại tiểu thư sẽ không bỏ qua cho ta. Không cần đợi nữa, số tiền này ta trả. Thượng kinh Thịnh gia dâng lên 100 tỷ tiền mặt. Triệu tổng, tiền của ngài đã tới. Thịnh Noãn Tình, ngươi thấy rồi chứ? Đây chính là tiền Thịnh đại tiểu thư chi viện cho ta. Ngươi một kẻ hạ tiện ti tiện từ tầng lớp dưới đáy, e rằng cả đời này chưa từng thấy nhiều tiền như vậy. Thịnh Noãn Tình, ngươi tưởng bám vào phó gia thì làm được gì sao? Ta nói cho ngươi biết, hắn tuyệt đối sẽ không vì kẻ hạ tiện như ngươi mà bỏ ra trăm tỷ đâu. Chỉ là 100 tỷ còn con thôi mà, cũng đáng để mấy người các ngươi vênh váo như vậy sao? Mạc đại thiếu gia, ngươi cũng thật đáng thương. Ngươi chỉ là kẻ hữu danh vô thực. Hơn nữa, tài sản thực sự của Mạc gia chỉ nằm trong tay gia chủ Mạc gia, còn ngươi chỉ là kẻ hữu danh vô thực. E rằng ngươi cũng chưa từng thấy nhiều tiền như vậy nhỉ? Ít nhất ta sống ngay thẳng, quang minh chính đại, không như kẻ nào đó dựa vào người vợ Tần Tảo đỡ đầu thoát nghèo, quay đầu lại muốn liếm chân kẻ khác để leo lên. Vậy ta nói cho ngươi biết, Triệu Hòa An ta hoàn toàn dựa vào năng lực của bản thân mà có được ngày hôm nay. Có liên quan gì đến nữ nhân ti tiện này? Ngay tại hội trường này, đừng nói ngươi là Mạc Thiếu Bắc, cho dù Phó Đình Yến tới đây, các ngươi cũng không sánh bằng năng lực của ta. Năng lực của ngươi dùng tiền của Thịnh gia để tham gia đấu giá. Ngươi nói là năng lực của ngươi, đại tiểu thư Thịnh gia đã bằng lòng cho chúng tôi một khoản tiền lớn như vậy, đương nhiên là đã nhìn trúng năng lực của Hòa An chúng tôi rồi. Xét cho cùng thì cô ta cũng không phải kẻ ngốc. Thôi đừng nói nữa, thắng bại đã định rồi. Cô còn không mau gõ cho tôi. 100 tỷ lần 1, 100 tỷ lần 2. Thịnh Noãn Tình, bây giờ số tiền này đã tới tay rồi, cũng là lúc cô nên thực hiện lời hứa đánh cược rồi. Thịnh Noãn Tình, cô hãy chuẩn bị liếm đế giày của Hòa An chúng tôi và tự tát 10 cái vào mặt mình đi. 100 tỷ lần 3, Bắc Quốc đế vương phó gia và chủ của 4 đại ngân hàng thế giới đến. 4 ngân hàng lớn nhất thế giới: ngân hàng Đông Kinh, ngân hàng Nam Kinh, ngân hàng Tây Kinh, ngân hàng Bắc Kinh, đóng góp 500 tỷ đô la Mỹ cho Thịnh tiểu thư. 4 ngân hàng lớn. Chuyện gì thế này? Không thể nào, chỉ có đại tiểu thư Thịnh gia thật sự mới có thể khiến họ. Sao cô ta có thể mời được chứ? Thưa các vị trưởng ngân hàng, trước đây ba tôi muốn mời các vị cùng ăn một bữa cơm mà các vị đều từ chối khéo. Lần này vì một kẻ giả mạo như vậy mà huy động lực lượng lớn như thế, chẳng lẽ cô ta cũng leo lên giường của các vị rồi sao? Láo xược, cô dám sỉ nhục Thịnh đại tiểu thư. Hàn gia các người không muốn tồn tại trên thế giới này nữa sao? Trưởng ngân hàng đừng giận, cô ta chỉ là vãn bối của Hàn gia, không hiểu quy củ, đừng chấp nhặt với cô ta. Hàn tiểu thư, tiền của 8 đèn trời đã thấy chưa? Đủ chưa? Đủ rồi, bây giờ
Tất cả vật phẩm trong buổi đấu giá đều thuộc về cô. 4 ngân hàng lớn của ngân hàng thế giới đến đưa tiền cho cô ta. Thịnh tiểu thư quả nhiên hào phóng. Hào phóng quá. Không thể nào. Cô chỉ là một đứa ăn mày mà mẹ tôi nhặt về. Thân phận hèn mọn. Cô có tư cách gì mà mời được 4 vị trưởng ngân hàng đến đây? Sự thật đã bày ra trước mắt rồi. Triệu tổng chịu thua đi. Triệu Hòa An không muốn quỳ. Số tiền mà các người bỏ ra căn bản không phải tiền của mình, mà là tiền của Phó Đình Yến. Vì vậy tôi không thua. Hơn nữa các người muốn tôi đường đường là tổng giám đốc Triệu thị quỳ xuống trước mặt các người, thật là nằm mơ giữa ban ngày. Ai nói đây là tiền của Phó gia? 4 ngân hàng lớn đều là doanh nghiệp của Thịnh gia. Vậy nên số tiền này đương nhiên cũng là tiền của Noãn Tình tỷ. Nghe rõ chưa? Đúng là tiền của tôi. Anh thua rồi. Cô rốt cuộc là ai? Tôi là ai bây giờ anh vẫn chưa rõ sao? Triệu Hòa An nguyện đánh cược thì phải chịu thua. Sao lại không chịu thua chứ? Thật là không giữ lời hứa. Sao có thể hợp tác với người như vậy chứ? Sao hợp tác với Hàn gia được? Hủy bỏ lời hứa đánh cược, con rể Hàn gia sao có thể quỳ trước kẻ giả mạo này được? Câm miệng. Bên đó cũng phải quỳ. Về sau nhớ cho kỹ, đừng có đắc ý. Thịnh Noãn Tình, cô chỉ là một kẻ mạo danh ở đây mà mượn oai hùng. Đợi Thịnh đại tiểu thư thật sự đến, tôi muốn xem các người ngủm như thế nào. Ta thấy kẻ nên ngủm là ngươi mới đúng. Phó Đình Yến, ngươi thật sự muốn vì một đứa tiện nhân này mà đối đầu với Hàn gia và Triệu gia chúng ta sao? Ta muốn xem ai dám động vào con rể Hàn gia ta. Ba, nhạc phụ chính là tiện nhân này, nó căn bản không coi Hàn gia chúng ta ra gì. Cầm miệng, đồ ngu. Hàn Vĩ Sinh, ông có ý gì? Phó gia giàu mạnh cũng không thắng nổi rắn địa phương. Ở Thâm Thành này, dù thế nào cũng phải nể mặt Hàn gia chúng ta, một trong tứ đại gia tộc chứ. Thịnh Noãn Tình, con đàn bà này dám bắt nạt người của Hàn gia ta. Ta muốn nó quỳ xuống chuộc tội cho người Hàn gia. Chuyện này không quá đáng chứ? Hàn gia chủ khẩu khí thật lớn. Câm miệng, ở đây ai mà chẳng là người có máu mặt. Nam quốc quyền quý. Sao đến lượt một kẻ ti tiện như ngươi lên tiếng ở đây? Xem ra tin tức của Hàn gia đã lạc hậu rồi. Bây giờ Thâm Thành này ai nắm quyền? Ông nên ra ngoài tìm hiểu đi. Nực cười, ở Thâm Thành này ai mà không biết là Hàn Vĩ Sinh ta nắm quyền chứ? Vậy sao? Vân Kinh Hàn, thuộc hạ tham kiến. Thịnh đại tiểu thư, không thể nào, cô ấy chính là Thịnh đại tiểu thư trong truyền thuyết sao? Không thể nào, Thịnh đại tiểu thư là khuê mật của con gái tôi. Cô ta là giả mạo. Đúng, cô ta chỉ là một kẻ dựa hơi Phó Đình Yến. Ở đây một kẻ giả mạo mượn oai hùng. Triệu Hòa An, tốt nhất là ngươi đừng khiêu khích giới hạn của ta. Cô ta chỉ là một đôi giày rách bị Triệu gia vứt bỏ. Con nuôi xuất thân hèn kém của Thịnh gia. Phó gia, anh thật sự không thấy bẩn sao? Tôi nghe nói cổ phượng kim hoàn này có liên quan đến Thịnh gia chủ. Nếu là thật hay giả, gia chủ thử nghiệm một chút là biết ngay. Được, vậy thì nghiệm chứng trước mặt mọi người, để khỏi có người nói con gái tôi vu oan cho cô ta. Đúng vậy, thử nghiệm đi. Sao, sợ rồi hả? Nghe nói chỉ có máu của Thịnh gia chủ mới có thể cộng hưởng với cổ phượng kim hoàn. Ngoài ra, dù là con cháu dòng chính của Thịnh gia cũng không được, huống chi là một đứa con nuôi. Tôi khuyên cô, trước khi ra tay thì nên cân nhắc cho kỹ. Không cần, còn chờ gì nữa? Lấy máu đi. Vậy thì bắt đầu đi. Động vào cô ấy là ngủm. Đình Yến, tôi tự làm. Là cổ phượng. Mọi người đều thấy rồi chứ? Không thể nào. Thịnh Noãn Tình, xin Thịnh đại tiểu thư thứ tội, xin hãy tha thứ cho tôi cũng bị lừa gạt và hãm hại, không nhận ra thân phận của Thịnh đại tiểu thư. Tha cho tôi lần này đi. Chó giữ tại chủ, ở phủ họ Phó là tội ngủm. Tha cho tôi một lần này đi. Lần này tha ngươi. Về nhà dạy dỗ cho tử tế, cút xéo đi cho khuất mắt ta. Đi mau. Ngươi còn muốn làm loạn đến bao giờ? Tất cả là lỗi của ta. Giờ ta xin lỗi ngươi. Trước đây đều là mẹ ta nói ngươi xuất thân hèn mọn, cho nên ta mới bị che mắt. Còn con tiện nhân này nữa, cô ta hết lần này đến lần khác nói với ta ngươi là đồ giả mạo, ta đều bị lừa gạt. Ngươi tha thứ cho ta được không? Triệu Hòa An, ngươi điên rồi sao? Tránh ra. Ta thật sự sai rồi. Trước đây ta bằng lòng cưới ngươi, là thật lòng yêu ngươi. Bây giờ quay lại được không? Ta nhất định sẽ cưng chiều ngươi như công chúa, ta nhất định sẽ luôn đối xử tốt với ngươi. Triệu Hòa An, ngươi có biết ngươi đang nói gì không? Chúng ta đã đăng ký kết hôn rồi. Đồ tiện nhân, đều tại ngươi. Tất cả là tại ngươi, là ngươi dùng nhân mạch nhà họ Hàn và tài nguyên để dụ dỗ ta. Nếu không ta làm sao lại cưới đồ tiện nhân này? Bây giờ hại ta và Noãn Tình, quan hệ của chúng ta trở nên căng thẳng như vậy. Lão tử có ngày hôm nay, tất cả đều là do ngươi hại. Ta đã biết thứ nhà ngươi không an phận. Chỉ cần một ngày ta không ly hôn với ngươi thì ngươi đừng hòng quay lại với cô ta. Xem ai trụ được lâu hơn ai. Cút. Được. Cung nghênh Thịnh đại tiểu thư trở về. Sao cô ta có thể là Thịnh đại tiểu thư được? Không thể nào. Cô ta tuyệt đối không thể là Thịnh đại tiểu thư. Con trai ơi, con trai, con sao vậy? Mẹ không biết, chúng ta đã bỏ lỡ những gì đâu. Phú quý đã đến trước mặt chúng ta,
mà lại không nắm bắt được. Mẹ ơi, con trai. Không thể nào, cô ta tuyệt đối không thể là Thịnh đại tiểu thư. Con trai. Thịnh Noãn Tình, đồ tiện nhân. Là người hại con trai ta thành ra như thế này. Ta nhất định sẽ trả thù gấp trăm lần. Nhớ kỹ mặt con tiện nhân này, giúp ta trừ khử nó, cho ngươi 100 vạn. Nhìn tướng mạo của ngươi đàn bà này, chắc là không dễ đối phó đâu. 100 vạn e là không đủ. Chỉ cần ngươi làm được việc, thêm 100 vạn nữa, được. Thịnh Noãn Tình, đồ tiện nhân, ngủ đi. Các người muốn làm gì? Để đại ca thoải mái một chút. Thoải mái xong rồi sẽ cho ngươi ngủ một cách minh bạch. Đừng sợ, có ta ở đây. Ngươi vẫn ổn chứ? Không sao. Xin lỗi, tha cho chúng tôi đi. Chúng tôi chỉ là nhận tiền làm việc. Nhận tiền làm việc? Nói, nhận tiền của ai làm việc? Tôi thật sự không thể nói. Không thể nói. Vẫn không nói phải không? Được, trói hai tên này lại cho ta. Lát nữa ta có cách khiến chúng khai hết. Đình Yến, ngươi đi điều tra một chút, rốt cuộc là ai làm. Được. Nói là ai phái ngươi đến hại Thịnh đại tiểu thư. Ta nói là mẹ của Triệu Hòa An, Ngụy Hà. Hiện tại đã làm rõ rồi, kẻ mua chuộc người hại ngươi chính là Ngụy Hà. Không ngờ lại là bà ta. Lão yêu bà này thật là không an phận. Nghe nói Triệu Hòa An bây giờ đã thành phế nhân rồi. Bà ta chắc là muốn thay con trai chút giận. Ngươi sẽ không vì niệm tình cũ mà định tha cho bà ta chứ? Sao có thể? Ta đây xưa nay luôn có thù báo thù, có oán báo oán. Chuyện này ngươi đâu phải không biết. Ngươi vẫn nên tìm cho ta vài hộ vệ cường tráng, cùng ta đến Triệu gia một chuyến. Được, ta nhất định sẽ chọn cho ngươi mấy người lực lượng nhất. Thịnh Noãn Tình, ngươi sao còn dám đến đây? Sao? Không hoan nghênh ta hả? Hại con ta thê thảm như vậy, còn muốn ta hoan nghênh ngươi sao? Xem ta có đánh ngủ ngươi không? Ngươi thật là không biết điều. Đừng tưởng bây giờ ngươi là đại tiểu thư Thịnh gia thì ngươi hơn người. Nói cho ngươi biết, trong mắt ta, ngươi vĩnh viễn chỉ là đứa ăn mày trên núi. Không có ta, ngươi đã ngủm từ lâu rồi. Ngươi vĩnh viễn nợ ta một mạng. Ta nợ ngươi đã trả xong từ lâu rồi. Nếu không ngươi nghĩ con trai ngươi ba phen bốn bận hãm hại ta, nó có thể sống đến bây giờ sao? Còn dám nhắc đến con ta. Nếu không phải sao chổi ngươi hại nó, bây giờ nó đã là quyền quý thâm thành rồi. Đều là do ngươi hại. Ta muốn ngươi bồi thường tổn thất cho con ta, xin lỗi nó. Được thôi, ngươi đã đến đây rồi thì đừng hòng rời đi dễ dàng. Ta thật sự không định rời đi dễ dàng. Ngươi muốn làm gì? Làm gì? Đương nhiên là có thù báo thù, có oán báo oán. Đập cho ta. Ngươi dám? Ta nói cho ngươi biết, Thịnh Noãn Tình, hôm nay ngươi dám động đến một cái bát trong nhà chúng ta, ta sẽ tố cáo ngươi tụ tập gây rối, để đội trinh sát bắt ngươi đi. Tốt lắm, vậy ngươi cứ gọi điện thoại đi. Ta còn sợ ngươi không gọi. Xem đội trinh sát đến là bắt ngươi trước hay bắt ta trước. Ra tay. Đồ tiện nhân hèn hạ, con trai ta mà biết được sẽ không tha cho người đâu. Tốt lắm, vậy ngươi mau gọi nó ra đây. Xem rốt cuộc là ai không tha cho ai. Hòa An nhà ta đã bị hại thê thảm như vậy rồi, ngươi còn muốn làm gì nó nữa? Chẳng lẽ ân tình nhà ta đối với ngươi một chút cũng không nhớ sao? Đừng quên, là ta mang ngươi từ trên núi xuống để cho ngươi sống tốt hưởng phúc. Ngươi lại báo đáp chúng ta như vậy sao? Ngươi đúng là đồ vong ân bội nghĩa. Ngươi làm gì vậy? Làm gì? Buông ra. Đừng ồn ào, tiện nhân. Hôm nay ta đến đây là để đòi nợ. Ngươi có gan thì lấy mạng ta đi. Đồ tiện nhân. Ta nói cho ngươi biết, đừng được voi đòi tiên. Ta đây đã là lấy đức báo oán rồi, còn ngươi cứ mắng ta là đồ vong ân bội nghĩa phải không? Được thôi, hôm nay ta sẽ cho cái miệng thối của ngươi rửa cho sạch sẽ. Ta sai rồi. Biết sai rồi phải không? Được, hôm nay tha cho ngươi. Nhớ kỹ bài học này. Đừng để sau này cái miệng thối của ngươi ăn nói hàm hồ, đắc tội khắp nơi, kẻo đến lúc ngủm thế nào cũng không biết. Con trai, con đến rồi, con phải làm chủ cho mẹ. Con tiện nhân này dẫn người đến đập phá nhà chúng ta. Con mau nghĩ cách đi. Mẹ muốn nó quỳ xuống xin lỗi mẹ. Đại tiểu thư trước đây đúng là chúng tôi làm không đúng. Chúng tôi lầm lẫn đem cá mắt làm ngọc minh châu. Lần này cô có thể tha thứ cho chúng tôi không? Tại sao con lại cầu xin cho con tiện nhân này? Nó chỉ là đứa ta nhặt về từ trong núi, một con ăn mày thối. Dù nó leo lên vị trí nào trong nhà chúng ta, nó mãi mãi thấp kém hơn người khác. Con trai nghe thấy không? Con nói gì đi chứ? Hôm nay ta nhất định phải xả cơn tức này. Nếu không ta sẽ đoạn tuyệt quan hệ mẹ con với con. Mẹ, trước đây mẹ đối xử với Thịnh đại tiểu thư như thế nào? Trong lòng mẹ không biết sao? Ta là mẹ chồng của nó.
Ta đối xử với nó thế nào chẳng phải là lẽ đương nhiên sao? Xin mẹ tỉnh táo lại một chút được không? Cô ấy bây giờ không phải là con ăn mày thối mẹ nhặt về. Cô ấy là nữ hoàng chuyên nghiệp của Nam Quốc đó. Con trai, mẹ còn nói nữa, ta sẽ nhốt mẹ ở nhà. Cho mẹ tỉnh táo lại mấy ngày. Con muốn nhốt tôi lại vì con tiện nhân này. Tôi là mẹ ruột sinh ra con đó. Tôi đúng là sinh ra một đứa con vong ân bội nghĩa mà. Bà đừng nói nữa. Đứa con vong ân bội nghĩa nhà bà đang cứu mạng bà đó. Bà đừng có không biết điều. Đại tiểu thư, tôi làm như vậy cô còn hài lòng không? Nếu ông thực sự muốn chuộc tội thì hãy trả lại Triệu thị mà ông đã cướp của tôi cho tôi. Chỉ cần chúng tôi trả lại Triệu thị cho cô sẽ tha thứ cho chúng tôi phải không? Mơ tưởng hão huyền, Triệu thị vốn là tâm huyết của tôi. Cho dù ông có trả lại cho tôi thì cũng chỉ là vật về đúng chỗ mà thôi. Ông không có tư cách cầu xin sự tha thứ. Vậy cô còn muốn thế nào? Đương nhiên là đá mẹ con các người ra khỏi Triệu thị. Chỉ cần trong tay các người không có tiền, các người sẽ không làm vậy nữa. Cô muốn ép buộc chúng tôi sao? Tôi đây đang cứu mạng các người đấy. Chỉ cần trong tay các người có chút tiền là không biết trời cao đất dày. Tưởng rằng mạng người trên thế gian này đều có thể mặc cho các người mua bán. Đến lúc đó lại gây ra chuyện tày trời. Ta nguyện vì Thịnh đại tiểu thư hiệu lực. Ngươi mua chuộc cổ đông của Triệu thị khi nào vậy? Tiện nhân, ngươi làm việc thật tuyệt tình. Ngươi không sợ báo ứng sao? Còn chuyện của ta không cần hai vị phải bận tâm. Còn hai vị cứ ở đây mà hưởng thụ báo ứng đi. Con trai, con trai dậy đi. Dậy đi. Con trai, đứng dậy đi. Sao ta lại sinh ra thứ vô dụng như ngươi chứ? Mẹ, ngươi đừng làm loạn nữa được không? Chư vị, tôi vừa nhận được một tin buồn. Muội muội thất lạc nhiều năm của tôi đã bị gian nhân hãm hại, không may qua đời. Thật là trời ghen tị với người tài giỏi. Mới 15 tuổi đã kế thừa vị trí gia chủ, giờ đây đã đưa Thịnh gia phát triển thành đệ nhất thế gia Nam Quốc. Thật đáng tiếc. Thịnh gia không thể một ngày không có chủ. Chúng ta phải sớm tìm được đời gia chủ Thịnh gia tiếp theo. Thế nhưng trong lớp trẻ này có thể sánh vai với Thịnh đại tiểu thư thật sự khó tìm. Lâm gia chủ, theo tôi thấy Thịnh vi tiểu thư có năng lực, là người thích hợp nhất làm gia chủ Thịnh gia. Xét về lai lịch, tài trí, nhân mạch, đều là người được chọn thích hợp nhất. Tự tiện xông vào thánh địa Thịnh gia, thứ không biết trời cao đất dày. Ngươi đừng xúc động. Tôi xem cô ta nhất định có quan hệ gì đó với Thịnh đại tiểu thư. Thịnh Noãn Tình, sao cô ta vẫn chưa ngủ? Hàn Vũ Giao, đồ ngu ngốc, chuyện nhỏ này mà cũng không làm được, còn muốn làm Hàn gia gia chủ. Cô ta thật sự là nằm mơ giữa ban ngày. Vi tỷ, chúng ta thật lâu rồi không gặp. Tỷ tỷ, ở Thịnh gia gọi Vi tiểu thư là tỷ tỷ. E rằng ta chính là đại tiểu thư Thịnh gia thất lạc nhiều năm. Thịnh Noãn Tình. Thế nhưng cô ta không phải đã. Sự thật hơn lời nói. Bây giờ ta đã đứng ở đây rồi, còn có thể giả được sao? Bây giờ gia chủ Thịnh gia nên là ai? Chúng tôi xin thề luôn đi theo Thịnh đại tiểu thư. Đứng dậy đi, tạ ơn trời đất. Noãn Tình muội không ngủ, nếu không Thịnh gia sẽ tuyệt hậu. Bây giờ ta sẽ trả lại vị trí gia chủ Thịnh gia cho muội. Đây vốn là thứ của ta, cần gì tỷ phải trả lại. Thịnh Noãn Tình đừng đắc ý quá sớm. Thịnh gia này sớm muộn gì cũng là của ta. Thật tốt quá Noãn Tình, muội có thể trở về. Dưới sự lãnh đạo của muội, Thịnh gia nhất định sẽ trở lại thời kỳ đỉnh cao. Chúng tôi cùng nhanh đại tiểu thư trở về. May mà ta còn có chiêu khác. Thịnh Noãn Tình, ta cứ để ngươi đắc ý trước. Chờ thêm chút nữa, ngươi sẽ không đắc ý được nữa đâu. Chậm đã. Đến rồi. Thịnh Noãn Tình, ngươi là kẻ bội tín bạc nghĩa, hoàn toàn không xứng làm gia chủ Thịnh gia. Hàn gia chủ phải biết lựa lời mà nói. Ngươi làm như vậy là tự chặt cánh tay mình. Thịnh Noãn Tình, ngươi sỉ nhục Hàn gia ta trước, lấy mạng nữ nhi ta sau. Ngươi nhận hay không nhận? Hàn tổng, đây không phải là nơi ngươi có thể tùy tiện nói năng. Chắc là không có chứng cứ, Hàn gia chủ sẽ không đến đây gây sự. Không bằng hôm nay nói rõ mọi chuyện. Có lẽ có hiểu lầm gì đó. Thịnh Noãn Tình, khi tất cả chứng cứ đều chỉ hướng về ngươi, ta muốn xem ngươi làm sao thoát khỏi tử cục này. Ta đương nhiên không thể vu khống Thịnh đại tiểu thư. Hôm nay dù Hàn gia ta bị diệt vong, ta cũng phải đòi lại công bằng cho nữ nhi của ta. Hôm đó, sau khi ngươi mang nữ nhi ta đi, ta vẫn luôn phái người âm thầm theo dõi. Không lâu sau, người ta phái đi đã trở về.
còn mang theo thi thể của nữ nhi ta. Ngươi rõ ràng đã hứa tha cho nó một mạng, vậy mà ngươi vẫn lấy mạng nó. Ngươi kẻ tiểu nhân, ngươi căn bản không xứng làm Thịnh gia gia chủ. Hàn bá bá, Noãn Tình từ nhỏ tâm thiện, sau khi làm gia chủ càng là nhất ngôn cửu đỉnh. Sao nàng ta có thể? Vi tiểu thư, đừng bao che cho cô ta nữa. Cô ta mất tích nhiều năm, ai biết cô ta đã trải qua những gì. Cô ta bây giờ e rằng đã không còn là cô ta của ngày xưa nữa rồi. Vừa trở về đã lấy mạng nữ nhi ta. Nạn nhân tiếp theo nói không chừng chính là ngươi đấy. Hàn gia chủ, sự thật như thế nào ngươi chưa chắc đã rõ. Tốt nhất ngươi đừng ở đây đảo điên thị phi. Thịnh Noãn Tình, trả mạng nữ nhi ta lại. Hàn tổng, nói năng phải cẩn thận một chút. Ngươi làm như vậy là tự chặt cánh tay mình. Đúng vậy Hàn gia chủ, nếu thật sự hung thủ là người khác thì sao? Tuyệt đối không cho phép tiểu nhân như vậy trở thành Thịnh gia gia chủ. Hại đứa con duy nhất của ta, ta phải đòi mạng cho nữ nhi ta. Vi tiểu thư, ngươi và Giao Giao là bằng hữu tốt nhất, ngươi nhất định phải đòi lại công đạo cho Giao Giao. Hàn gia này tự đơn bạc, chỉ có một nữ nhi này. Bây giờ Hàn Vũ Giao đã ngủ, chẳng phải Hàn gia tuyệt hậu rồi sao? Phải, nếu thật sự là Thịnh đại tiểu thư làm, vậy thì thật sự là khiến Hàn gia tuyệt hậu rồi. Họ Hàn hay không họ Hàn cũng không quan trọng, chỉ cần biết cô ta ra tay là có thể kế thừa gia nghiệp Thịnh gia. Ý của chư vị ta đều hiểu, chỉ là bây giờ ta đã trả lại vị trí gia chủ cho Noãn Tình, có vài việc ta cũng không có quyền hỏi đến nữa. Mọi người cứ chờ lời giải thích của Noãn Tình đi. Vi tiểu thư, ngươi chính là quá trọng tình cảm, mới giữ tai họa này lại đến ngày hôm nay. Thịnh Noãn Tình, kẻ tiểu nhân, ngươi không xứng làm Thịnh gia gia chủ, càng không xứng làm người của Thịnh gia. Hàn gia chủ, theo ta thấy, việc cấp bách bây giờ là cần tìm ra hung thủ lấy mạng nữ nhi ngươi. Đừng vì nhất thời xúc động mà hủy hoại tương lai của Hàn gia. Đúng vậy, nói đúng lắm. Dù sao hiện tại ngươi không có chứng cứ xác thực chứng minh ai là hung thủ thật sự lấy mạng nữ nhi ngươi. Hàn gia chủ, ngươi khẳng định tôi lấy mạng nữ nhi ngươi, ngươi có bằng chứng không? Thịnh đại tiểu thư làm việc xưa nay kín kẽ, sao lại để lại bằng chứng chứ? Hàn gia chủ thân là người nắm quyền Hàn gia, nói năng hành động võ đoán như vậy, tôi thật sự lo lắng cho tương lai Hàn gia. Hàn gia chủ, ngươi nên suy nghĩ cho kỹ, có phải có kẻ nào đó lợi dụng lòng thương con của ngươi mà lừa gạt ngươi không? Đừng có ở đây mà chia rẽ ly gián. Ly gián cái gì? Tôi ly gián ai? Hàn gia chủ, ngươi phải nói cho rõ ràng. Thịnh gia chủ, nhìn cô thế này, hình như là biết điều gì đó phải không? Đừng để chúng tôi phải đoán nữa, mau nói ra sự thật đi. Mọi người xem đây là cái gì, nhìn quen không? Chiếc vòng cổ của Vi, sợi dây chuyền này là có ý gì? Vậy mọi người hãy nhìn kỹ lại xem, sợi dây chuyền này có gì là được tìm thấy trên thi thể của Hàn Vũ Giao. Trên đó có máu của hai người, một là vết máu của Hàn Vũ Giao, còn người kia, Noãn Tình. Cô không thể vì muốn thoát tội mà tùy tiện vu khống người khác. Vu khống? Vậy vết thương của cô là thế nào? Tôi vô tình bị cứa phải. Vô tình mà có thể cứa vào chỗ đó sao? Vết máu của người kia trên đây chính là của cô. Không thể nào. Con gái tôi và Vi tiểu thư là bạn thân nhất, họ rất quý mến nhau, sao nó có thể lấy mạng con gái tôi chứ? Đường là Hàn gia chủ, vậy mà đầu óc toàn là bột nhão. Bây giờ chứng cứ đã bày ra trước mắt, cô còn gì để chối cãi nữa không? Chỉ bằng một sợi dây chuyền và vết máu trên đó mà nói tôi là hung thủ lấy mạng Hàn Vũ Giao, chứng cứ này e là chưa đủ thuyết phục. Đúng là chỉ dựa vào một sợi dây chuyền thì đúng là không đủ để chứng minh cô là hung thủ, nhưng tôi còn có bằng chứng khác. Bằng chứng gì? Bằng chứng chính là cái này. Hàn gia chủ, móng tay con gái ông có máu và tế bào da của hung thủ. Chắc ông không phát hiện ra đâu nhỉ? Tôi đã giúp ông kiểm tra rồi, máu và tế bào da chính là của Thịnh Vi. Không tin thì ông có thể tự mình kiểm tra lại. Giấy kiểm nghiệm. Chuyện gì vậy? Cô, con gái tôi coi cô như tri kỷ, vậy mà cô lại lấy mạng nó, tại sao? Mọi người đều thấy rồi chứ, đây chính là Vi tiểu thư, hoàn mỹ vô khuyết trong lòng mọi người. Nếu hôm nay Thịnh gia chủ bao che cho cô ta, e rằng sau này các người cũng chẳng có ngày nào yên ổn. Đây chính là sự thật về vụ tai nạn mất tích của tôi năm đó. Mấy năm trước, có người đã động vào xe của tôi, muốn hại tôi trên đường đi Thâm Thành. Không ngờ tôi lại sống sót. Món nợ giữa chúng ta cũng đến lúc phải tính toán cho rõ ràng rồi. Là tôi làm thì đã sao? Thịnh Noãn Tình, cô đừng quên, mạng của cô và Phó Đình Yến là do mẹ tôi dùng mạng đổi lấy. Vụ tai nạn xe hơi mấy năm trước, mạng nợ cô tôi đã trả rồi.
Mời đại tiểu thư thanh lý môn hộ cho Thịnh gia. Tốt lắm, nếu trừng phạt cô là theo ý nguyện của mọi người, vậy thì người đâu, bắt cô ta lại cho ta. Noãn Tình, muội không được động vào nàng ta. Anh có biết anh đang nói gì không? Thịnh Noãn Tình, không ngờ người cô tin tưởng nhất lại đứng về phía ta. Ta chính là muốn lấy mạng cô, chính là muốn đoạt Thịnh gia của cô. Cho dù cô biết được sự thật thì đã sao, vẫn không động được đến ta. Noãn Tình, nhưng chuyện này chúng ta đổi chỗ khác nói chuyện. Canh chừng cô ta cho kỹ. Ta chỉ nợ nàng ta một mạng. Hơn nữa vụ tai nạn xe hơn mấy năm trước ta đã trả cho nàng ta rồi. Nàng ta không có kim bài miễn tử, ta không thể tha thứ cho nàng ta. Ta đâu phải thánh mẫu. Ta biết. Anh rõ ràng biết tất cả mọi chuyện, vậy mà còn muốn ta tha cho nàng ta. Ta cũng nợ nàng ta một mạng. Dì Phùng lương thiện như vậy, sao có thể sinh ra một đứa con gái lòng dạ rắn rết như thế này. Tha cho nàng ta lần cuối đi. Sau chuyện này chúng ta sẽ không còn vướng bận gì nữa. Còn về phần nàng ta nợ Hàn gia thì cứ để Hàn gia tự giải quyết. Vẫn là anh tin tưởng. Được, nghe theo anh. Tin ta đi. Trong lòng ta mãi mãi chỉ có muội. Đại tiểu thư, vị tiểu thư muốn gặp thiếu gia, vậy chúng ta đi gặp nàng ta lần cuối. Gọi cả Vân Kinh Hàn nữa. Ta nhớ hình như dùng gia pháp, hắn ta rất là giỏi. Yến ca ca, cứu tôi. Yến ca ca, anh đã hứa với mẫu thân tôi sẽ chăm sóc tôi cả đời. Anh từng nói ân tình này anh sẽ nhớ mãi. Thịnh Noãn Tình, nàng ta trở mặt không nhận người, anh cũng muốn theo nàng ta vong ân bội nghĩa sao? Tôi đã hứa sẽ bảo vệ cô cả đời, nhưng điều kiện tiên quyết là tôi nợ cô một mạng. Mà bây giờ mạng này đã trả xong rồi. Noãn Tình cũng đã đồng ý chuyện muội mưu hại nàng ta sẽ không truy cứu nữa. Còn về phần cô, nửa đời còn lại cứ ở trong tù mà sống đi. Anh tưởng như vậy là có thể trả hết nợ rồi sao? Tôi nói cho anh biết, không thể nào. Các người vĩnh viễn nợ mẫu thân tôi một mạng. Nếu không có mẫu thân tôi, các người đã ngủ từ lâu rồi. Các người vĩnh viễn nợ tôi, vĩnh viễn. Thịnh Vi, cô nên mừng vì năm xưa mẫu thân cô đã cứu tôi. Nếu không với những việc cô làm hiện tại, cô nghĩ cô sống được bao lâu? Nếu không để tình mẫu thân cô, chỉ riêng việc cô làm hại Noãn Tình, tôi đã băm thây cô ra thành trăm mảnh, nghiền xương thành cho rồi. Nhưng không có nếu như. Các người vĩnh viễn nợ tôi. Các người dám bội tín, tôi làm quỷ cũng sẽ không tha cho các người. Tôi sẽ khiến các người đời đời kiếp kiếp không được yên ổn. Xin lỗi, tôi là người tin khoa học, cô không thể dọa tôi được. Thịnh Vi, cô không hiểu tôi là người như thế nào. Tôi luôn luôn ân oán phân minh, có thủ tất báo. Những năm qua, tất cả những tội ác cô gây ra cho tôi sẽ bắt cô trả lại gấp 10 lần. Kẻ thắng làm vua, kẻ thua làm giặc. Thịnh Noãn Tình muốn lấy mạng, muốn băng sinh cứ tự nhiên. Nhưng cô có chắc Phó Định Yến sẽ được cô muốn làm gì thì làm. Hắn nợ mẹ tôi còn nhiều hơn cô gấp bội. Tôi đã nói tôi chỉ bảo vệ cô một lần, nghe rõ chưa? Ý là chỉ cần cô không uổng là được, còn lại tôi tự lo liệu. Ý gì? Nếu cô vẫn mang họ Thịnh thì phải theo gia quy Thịnh gia mà xử phạt. Vi tiểu thư, người tàn hại đồng tộc, theo gia quy phải chịu 100 roi. Đắc tội rồi. Chỉ 100 roi đã đủ đền hết tội lỗi của cô ta rồi sao? Thật là tiện nghi cho cô ta. Đại tiểu thư, ý của người là không cần quan tâm ta, làm đi. Thịnh Noãn Tình, đồ tiện nhân, người không thể. Gia chủ, 100 roi đã thi hành xong, tiếp theo xử lý. Vi tiểu thư thế nào? Ta đã hứa với Định Yến cho ngươi một cơ hội, vậy thì cho ngươi thêm một cơ hội cuối cùng, để ông trời quyết định số phận của ngươi. Xem trời có bảo vệ cái mạng tiện nhân của ngươi không? Ngươi muốn làm gì? Lấy nước đến đây. Từng nghe qua trò hoa rơi về ai chưa? 6 chén nước này, ta sẽ bỏ thuốc độc vào một trong số đó. Thuốc này được điều chế từ 7749 loại kịch độc. Chỉ cần uống vào, lập tức bỏ mạng. Chúng ta luân phiên uống, xem ai trúng độc, thú vị không? Thịnh Noãn Tình đừng quá ngông cuồng. Trò chơi này một khi bắt đầu, ai cũng có thể ngủm. Ngươi gánh chịu rủi ro chưa chắc đã nhỏ hơn ta. Đến đây. Nguy hiểm quá, để ta. Trò chơi ta đề ra, dĩ nhiên là để ta chơi. Nói nhảm ít thôi. Đến đây. Thịnh Noãn Tình, đừng tưởng bọn họ tâng bốc ngươi là con gái của vận mạnh thì vận may của ngươi sẽ mãi tốt đẹp. Chỉ cần ông trời để ta sống
Thịnh gia này sớm muộn gì cũng là vật trong túi ta. Chỉ cần ta còn mang họ Thịnh, Thịnh gia này phải có phần của ta. Cược mạng với ta. 1/6 cơ hội mất mạng. Ta không tin Thịnh Noãn Tình nhất định có thể tránh được. Ai trước? Người trước đi. Đến ngươi. Còn 2 ly cuối cùng. Chỉ cần Thịnh Noãn Tình ngủ, trò chơi liền kết thúc. Noãn Tình, được rồi, để ta. Yên tâm, ta nhất định sẽ không thua. Nuốt đi. Ly cuối cùng rồi. Chúc ngươi may mắn. Sao? Không dám hả? Vậy thì ta đích thân đút cho ngươi uống. Chỉ còn 1 ly. Nếu uống, ta chắc chắn sẽ ngủ. Thịnh Noãn Tình, ngươi hãy ngủ đi. Bỏ dao xuống, nếu không ngươi sẽ không quay đầu lại được nữa. Phó Định Yến, ngươi tưởng ta ngu sao? Tha cho cô ta, ngươi sẽ không tha cho ta. Nếu ngươi không cho ta đường sống, vậy thì cùng ngủ. Ngươi muốn thế nào? Thịnh Noãn Tình, bây giờ ngươi đang nằm trong tay ta. Ngươi hãy uống cạn ly độc dược này. Chỉ cần ngươi ngủ đi, ta chính là kẻ thắng lớn nhất. Uống. Hóa ra ly này không có độc. Cơ hội sống đã trao cho ngươi rồi. Là tự ngươi không cần. Ngươi không bỏ độc vào ly. Ngươi chơi ta. Đồ tiện nhân. Giao cô ta cho cục cảnh sát, để cô ta chịu sự phán xét của pháp luật. Sau này ở trong ngục mà sám hối cho tốt. Tiện nhân, ta không muốn vào ngục. Tiện nhân, lấy mạng ta đi, ta không muốn vào ngục. Vừa rồi ta rất muốn lấy mạng cô ta, nhưng ta lại sợ ta sẽ biến thành con quái vật nhuốm đầy máu tanh. Ngươi làm vậy là rất tốt rồi. Hợp đồng chuyển nhượng cổ phần. Đây là thứ phó gia nhờ tôi chuyển cho cô. Phó gia nói, đại tiểu thư xem qua, tự khắc sẽ hiểu ý của ngài ấy. Phó gia rốt cuộc là có ý gì? Chắc là muốn ở rể Thịnh gia đó mà.